Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thông tin trước khi đóng cửa. Đây là ngày thứ 10 sau khi thây ma bùng phát. Khương Nghị không thể tưởng tượng được một lần đi chơi bình thường sẽ khiến anh ta gặp nguy hiểm như vậy. Hỗn đản, sao lại phản bội tôi? Tại sao? 10 ngày trước, không ai quan tâm đến cơn mưa lớn quét qua thế giới này, cho đến khi tất cả những người bị phát bệnh. Sốt cao 3 ngày. Trong một thời gian, hệ thống y tế sụp đổ hoàn toàn. Bạn gái của Khương Nghị cũng bị sốt cao 3 ngày 3 đêm. Cuối cùng cũng khá hơn khi đám đông nghĩ đây chỉ là một đợt cúm kỳ lạ. Tất cả bệnh nhân thở đều, nhưng đồng loạt chết không báo trước. Theo thống kê chưa đầy đủ, hôm đó chỉ là thành phố mà Khương Nghị đang ở đã chết hàng nghìn vạn người. Biến cố bất ngờ làm cho chính phủ trên thế giới không thể che giấu sự thật. Người dân từng rơi vào đau buồn, phẫn nộ và hoảng loạn. Những cái chết hàng loạt xảy ra chỉ 12 giờ sau đó. Những điều khủng khiếp hơn xảy ra, tất cả những người chết không kịp chôn cất. Thi thể biến đổi đột ngột, điên cuồng cắn xé những người ở xung quanh. Không một giây phút nào không sợ hãi vì ngày tận thế sắp đến. Người sống sót đột nhiên phát hiện, trong số đó có người thức tỉnh. Điều đáng tiếc là Khương Nghị không phải là một trong số đó. Nhưng điều làm anh ấy vui mừng là bạn gái của anh ấy may mắn. Cô ấy đã thức tỉnh được dị năng hệ thủy, có quan hệ với bạn gái có dị năng. Khương Nghị cũng được ưu đãi, nhưng sự ưu đãi của Khương Nghị nhanh chóng bị người ta giữ hộ. Có một cô bạn gái như vậy tốt biết mấy. Nghe nói tiếp theo thu thập vật tư, Khương Nghị cũng muốn tham gia. Cả hai lúc đầu rất tức giận, nhưng sau đó lại có một kế hoạch, cười khúc khích. Khương Nghị sẽ sớm biết thôi. Điều đáng sợ nhất trong ngày tận thế không phải là thây ma, mà là lòng người. Những người sống sót của Đại học Sa Diêu nhanh chóng tổ chức đội nhặt rác cành cây, đi đến các trung tâm mua sắm, tòa nhà dân cư để tìm kiếm. Thật là trùng hợp, Khương Nghị vừa hay được phân vào với hai người Vương Hải một đội. Khương Nghị tuy là người bình thường, nhưng mấy ngày sau khi đám thây ma bùng phát, trong một số hoạt động, mọi người đều rất ấn tượng với sự hung ác của anh ta khi rớt thây ma. Không có cách nào trong ngày tận thế này, người khác đều là địa ngục. Khương Nghị nếu như không dốc hết sức, đừng nói không bảo vệ được gia đình bạn gái, bản thân cũng sớm muộn gì cũng bị người ta ăn sạch sẽ. Sau khi gia nhập tiểu đội Vương Hải, Khương Nghị thường thấy hai người thì thầm, trong ánh mắt nhìn anh ta, như thể cũng hung hăng. Vì vậy, Khương Nghị đề phòng hai người. Vài ngày nữa cũng bình yên. Nhưng kim trong bọc có ngày lòi ra. Trong một hoạt động tìm kiếm, họ tìm thấy người sống sót. Cô gái thấy người sống, giống như nhìn thấy ống hút cứu mạng vậy, lao vào vòng tay Khương Nghị khóc. Mà Khương Nghị nhìn cô ấy khóc lóc thảm thương, cũng an ủi hai câu, bảo cô ấy cứ trốn ở đây, chờ ba người thu thập xong vật tư rồi mới đưa cô ấy đi cùng. Vương Hải và Thẩm Đồng nhìn một cảnh trước mắt, ghen tị, ác niệm trong lòng người Xây không còn kiềm chế được nữa. Hai người cố tình dẫn đến một lượng lớn thây ma để rớt Khương Nghị. Chỉ riêng chỗ đó là không đủ, đã làm thì phải tới cùng. Không ngờ hai người đó cuối cùng dùng khuôn mặt chế giễu của mình trên người thây ma. Khương Nghị hận không đem hai người kia xé xác thành nghìn mảnh. Thẩm Đồng, Vương Hải, đừng để ta còn sống đụng phải các ngươi, nếu không cả hai người sẽ bị xé thành từng mảnh. Để cho các ngươi ngay cả thây ma cũng không làm được. Nói xong Khương Nghị lôi ra một hộp vàng từ người thây ma. Đây là một cái thi thể ngẫu nhiên nhặt được từ đống thây ma. Hộp vàng có thể tăng cường sức mạnh của người thức tỉnh, nhưng đối với người bình thường thì là cực độc. Đáng tiếc hắn gần chết cũng không kịp giao cho bạn gái. Hắn kiên quyết nuốt hộp vàng, rồi một cơn đau dữ dội bắt đầu lan rộng khắp cơ thể. Một lực lượng mạnh mẽ đang điên cuồng phá hủy mô cơ thể của anh ta. Không biết bao lâu, tiếng gõ của thây ma ngoài cửa đều biến mất, và một luồng nhiệt cũng lan ra từ bụng anh ta. Anh ta dường như có thể cảm nhận được nội tạng bị nghiền nát bởi cơn đau dữ dội đó đang nhanh chóng tổ chức lại. Anh ta đã cực đúng rồi, anh ta không có chết. Thay ra đổi thịt bằng với việc chúng sinh sống lại. Thẩm Đồng, Vương Hải, các ngươi nợ ta sẽ đòi lại gấp trăm lần. Tuy nhiên, điều khiến tài liệu phát tay trở nên nguy hiểm hơn vẫn còn ở phía sau. Vô cản đột nhiên vang lên. Hệ thống đã kích hoạt. Phần thưởng người mới được phát hành. Thật buồn cười, còn có thu hoạch bất ngờ nữa. Khương Nghị bị kẹt trong phòng đợi chết, rất có khó mà sống lại được, vậy mà lại sống sót một cách kỳ tích. Vết thương bị thây ma cắn cũng dần dần bắt đầu lành lại. Sau bất ngờ, Khương Nghị nhanh chóng phát hiện ra bản thân dường như không có gì thay đổi, chất lượng thể chất vẫn là con người bình thường, chỉ là miễn dịch với virus thây ma thôi, trở nên khỏe mạnh hơn. Đây không phải chứ? Theo lý thuyết, sau khi miễn dịch với virus thây ma, chính mình không nên thức tỉnh cái gì dị năng sao? Ít nhất là những người có dị năng và bạn gái của mình. Nói như thế, lẽ nào họ có giấu gì không? Khi Khương Nghị cảm thấy bối rối, trong đầu anh ta đột nhiên nhớ ra hệ thống báo âm hệ thống đã kích hoạt.
Phần thưởng tự tay đang được phát hành, thật buồn cười, hóa ra ở đây đợi anh ta. Bằng này tuổi rồi, ai chưa xem 2 bài báo hệ thống, mọi người đều biết. Sức mạnh thức tỉnh, làm thế nào có thể so sánh với hệ thống ràng buộc? Đây là được thêm vào, có nên tiêu thụ thuộc tính của chính nó hay không? Công hiến tạo ra vũ khí linh hồn, nhắc nhở lựa chọn này có tính độc đáo, không thể thay đổi. Tiêu thụ thuộc tính riêng sẽ mở ra một màn hình ánh sáng hệ thống trước mắt. Giá trị trong ánh sáng tương ứng với các chỉ số của cơ thể anh ta: thể chất 5 điểm, tinh thần 8 điểm, sức mạnh 4 điểm, tốc độ 5 điểm, phòng thủ 3 điểm. Giới hạn trên của thuộc tính con người trung bình là 10 điểm. Khương Nghị có chút bất đắc dĩ. Bằng thống kê này, khác xa với những người bình thường đầy đủ cấp, chưa kể những dị nhân thức tỉnh dị năng. Khương Nghị suy nghĩ một chút, dù sao anh ta cũng chỉ có một chút thuộc tính này. Tiêu thụ thì có làm sao đâu. Anh ta quả nhiên chọn tạo ra vũ khí linh hồn, nhưng rất nhanh anh ta đã hối hận. Một con đau dữ dội từ cơ thể truyền tới. Khương Nghị không thể chịu được liền ngất đi. Với thể chất của anh ta, giá trị sức mạnh tinh thần bị trừ đi một chút. Một cái lớn màu đen chậm rãi ngưng tụ thành hình. Khương Nghị cười khổ, đã gánh chịu tội ác cũ này. 3 thuộc tính của anh ta đều trở về một. Thân thể cũng xuất hiện, mất đi cảm giác yếu đuối như ngày xưa. Trạng thái này của cơ thể, làm thế nào để thoát khỏi đây? Khương Nghị bắt đầu hối hận vì đã ngưng tụ vũ khí linh hồn này. Tuy nhiên, còn không chờ Khương Nghị cẩn thận đưa thanh kiếm lớn của mình, tiếng cửa bị phá rầm một tiếng đã được mở ra. Thây ma gõ cửa nửa đêm, cuối cùng cũng vào được. Nhìn thấy thây ma lao tới, thân thể yếu đuối cứng ngắc của Khương Nghị vong hồn đại mạo, trong tiềm thức liền giơ đại kiếm chém xuống. Vì rút mạnh mẽ trên cơ thể thây ma, vậy mà lại bị một kiếm này chém đứt. Rõ ràng với sức lực của anh ta căn bản không thể giết thây ma mới đúng. Khương Nghị có được sự tự tin được sống lại sau thảm kịch. Có thanh kiếm sắc bén này, anh ta dường như cũng có hy vọng thoát khỏi căn phòng này. Anh ta đóng cửa lại nghỉ ngơi một chút, đang chuẩn bị cất bảng điều khiển hệ thống đi, nhưng bảng định kiến đã thay đổi. Phát hiện vật chủ đã rất chớt được thây ma tạp ngư, hệ thống sinh tồn chiến đấu vô hạn kích hoạt. Mời phân loại điểm thuộc tính. Khương Nghị vui mừng, đang lo thân thể mình yếu ớt. Làm thế nào để chống lại thây ma? Quả nhiên vẫn là thói quen cũ, phải đánh mới lên cấp được. Khương Nghị cảm thấy, mặc dù không giống như những người vừa mới thức tỉnh dị năng, khởi đầu đã khác với người bình thường thức tỉnh dị năng, nhưng thiên đạo thường thường tăng cấp, con đường sinh tình vô hạn cũng có vẻ tốt. Ngay cả những thây ma thối rữa và hôi thối này, tất cả đều khiến anh ta cảm thấy dễ mến. Đây đều là những chiếc tối đi bộ tuyệt vời. Trong vài giờ tới, Khương Nghị bắt đầu lang thang trong ký túc xá, tìm thây ma đơn độc. Một phát sốt chớt, cùng với sự tăng cấp, số lượng thây ma cần tiêu diệt cũng đang tăng từng bước. Quả nhiên con đường thiên đạo thường công không dễ đi. Khương Nghị kiệt sức tựa vào cửa. Với sức mạnh của anh ta, tối đa có thể cùng lúc đấu với 2 xác sống mà thôi. Phần lớn thời gian chạy trốn khỏi sự truy đuổi của đám thây ma, và cơ hội trốn đi và tìm kiếm một cơ hội để ra tay. Thây ma tạp ngư lại khó đối phó như vậy. Còn có cả thây ma đang tiến hóa. Chẳng phải là có thể giết người có dị năng sao? Đúng vậy. Khương Nghị phát hiện không phải mỗi thây ma đều mang theo lõi xác. Hộp vàng thi thể hắn vô tình nhặt được, vậy mà lại là thây ma tiến hóa sản xuất ra. Lúc đó, những người có dị năng đã hợp tác để giết một thây ma đặc biệt. Những người có dị năng vẫn chưa rõ giá trị của việc thanh lọc thây ma, sắp xếp có Khương Nghị đi xử lý xác chết. Hộp vàng cũng vì vậy mà được anh ta nhặt được. Khương Nghị cảm thán một câu vận mệnh vô thường. Ông trời đã cho anh ta cơ hội nắm lấy vận mệnh, anh ta nhất định phải nắm chắc. Nhưng anh ta đã vất vả mấy tiếng này. Nghĩ đến sự kết hợp giữa công việc và nghỉ ngơi cũng rất quan trọng. Tình yêu không thể vội vàng thành công nhanh chóng, vẫn là chọn cách cũ chống cửa và dần dần ngủ thiếp đi. Anh ta khi tỉnh lại, thấy mình chỉ còn cách cái chớt một hạt đậu phộng. Khẩu súng tối đang chĩa vào đầu anh ta. Ngươi là súc sinh đáng chớt vạn lần. Sẵn sàng chớt chưa? Vừa tỉnh dậy, Khương Nghị một mặt ngơ ngác, bắt đầu điên cuồng tìm kiếm ký ức. Kết luận là, tôi không biết cô gái này. Người phụ nữ này có bệnh không? Cô bị điên à? Chúng ta biết nhau sao? Cô muốn giết tôi. Khương Nghị có thể thấy cô gái là người hành động theo suy nghĩ. Cho anh ta trước khi chớt sẽ không nổ súng đâu. Khương Nghị ngược lại cố tình làm cho đối phương tức giận, chỉ là muốn biết 2 người tiếp theo rốt cuộc có vấn đề gì. Muốn chớt rõ ràng phải không? Tôi hỏi anh chiều hôm qua, 3 tên súc sinh đến ký túc xá của các cô gái, có phải có anh không? Khương Nghị nghe xong gật đầu. Nghĩ kỹ lại, con đường dọn xác trước thây ma của anh ta và Vương Hải bọn họ, bên kia nói chắc là 3 người bọn họ. Các người có gặp một cô gái không? Các người đã làm gì với cô ấy rồi? Chẳng lẽ còn cần ta giúp ngươi nhớ lại sao? 2 câu đơn giản, Khương Nghị đã ý thức được đã có vấn đề gì đó xảy ra rồi. Bây giờ hãy nghĩ về ánh mắt của 2 người lúc đó. Rất rõ ràng, chính mình trở thành trở ngại ngăn cản 2 người phát tiết thù tính. Khương Nghị lập tức ý thức và đoán được vấn đề. Lập tức hỏi, 2 tên súc sinh kia, có phải đã làm gì với cô gái đó đúng không? Biểu cảm của cô gái chuyển từ tức giận sang khinh bỉ. Sao? Muốn phủi hết tội lỗi trên người mình sạch sẽ coi tôi là đồ ngốc à? Đại não của Khương Nghị cố gắng lốt, đối phương nhận định mình là đồng phạm.
Cho dù bản thân có 100 cái miệng cũng khó mà cãi lại, chi bằng tương kế tựu kế, thừa nhận mình là đồng phạm. Cho dù tôi có giải thích thế nào thì cô cũng sẽ không tin tôi. Vậy được, đúng là tôi và hai tên khốn đó cùng nhau tới đây. Nhưng tại sao bây giờ tôi lại ở đây một mình? Mõm súng ở ngay trước mắt. Khương Nghị lại rất bình tĩnh. Anh ta nghĩ rằng nếu cô gái tìm ra sai, vậy vẫn còn xoay chuyển. Ai biết đám tinh trùng các người nghĩ gì? Nhỡ đâu to gan lớn mề, còn muốn tìm cô gái khác làm chuyện đồi bại đó nữa. Con cái đúng là người hành động theo suy nghĩ, đổi lại là anh ta, trong trường hợp gần như là đồng phạm. Anh ta nào còn hỏi, dưới ngày tận thế, thà giết nhầm anh ta còn hơn chịu rủi ro đối đầu. Khương Nghị thở dài, tôi cũng có bạn gái, làm sao có thể thông đồng với hai tên cặn bã. Tôi đã hứa đưa cô gái đó về chỗ trú ẩn. Chỉ là không ngờ, hai tên khốn đó, chúng đã ra tay với tôi trước khi quay về. Đó là lý do tôi ở đây một mình. Rất rõ ràng, hai câu là không thể thuyết phục được cô gái này. Nhưng trong ánh mắt của đối phương rõ ràng có do dự. Khương Nghị tranh thủ thời cơ, bổ sung nói, cho dù cô có tin hay không, những gì tôi nói đều là sự thật. Tôi muốn sống vì bạn gái của tôi, cũng vì để trả thù hai tên cặn bã kia. Nhìn thấy Giang Nghị trả lời như vậy, gặp nguy hiểm không loạn, cô gái suy nghĩ một chút, bỏ súng xuống, nhưng đồng thời cũng giữ khoảng cách an toàn với Khương Nghị. Những gì ngươi nói ta vẫn không thể tin được, nhưng tôi sẽ cho anh một cơ hội để chứng tỏ bản thân. Cô gái cuối cùng cũng giải thích, hôm qua ở tòa nhà bên cạnh, nhìn thấy người bạn thân nhất của mình bị sỉ nhục, kêu cứu không được, cuối cùng tự tử. Nhưng cụ thể có bao nhiêu người báo cáo vụ án, cô ta không rõ. Chỉ thấy có 2 tên côn đồ rời khỏi ký túc xá, hắn nói có 3 người trong đó cũng có cả Khương Nghị. Nếu anh ta nhìn không đúng, Vân Nguyệt sẽ nổ súng ngay, nhưng khẩu súng này cũng chỉ là súng nhái cao. Cũng không nghĩ, công dân trong nước lấy súng thật ở đâu ra. Nhưng cô ta có khả năng để khẩu súng giả này gây hiệu ứng rớt người giống súng thật. Khương Nghị hơi sửng sốt, cô gái này nói muốn cho một cơ hội tự chứng minh. Cơ hội nào? Anh không biết tôi, nhưng tôi biết anh. Khương Nghị, ánh mắt Vân Nguyệt nhìn Khương Nghị, có chút thâm tình. Khương Nghị nghe tới ngây ngốc, sao bản thân lại nổi tiếng thế? Ngoại trừ chính anh, ai mà không biết anh là thiến cầu thâm tình nhất của Trần Gia Tư. Anh ta cùng Trần Gia Tư đã xác nhận quan hệ từ cao trung. Trong ấn tượng của anh ta, hai người họ không phải là cặp đôi nghiêm túc, tình yêu thuần khiết. Niềm tin của Khương Nghị sụp đổ. Hóa ra chú hề là chính mình. Giữ mặt trời và bạn không thể thích điều này. Anh là thiến cầu nhất của Trần Gia Tư. Đây là lời Vân Nguyệt nói với Khương Nghị. Khương Nghị ngờ ngốc. Anh ta và Hoa Khôi tiểu gia không nên là cặp đôi bình thường. Làm sao thành thiếm cầu rồi? Chúng tôi là cặp đôi bình thường. Bình thường cả hai chúng tôi đều đi chơi đôi. Tôi cũng không thấy cô ấy tiếp xúc nhiều với các chàng trai khác. Vân Nguyệt lắc đầu. Người đàn ông này không được cứu, bộ lọc quá nghiêm trọng. Phải hạ thuốc mạnh cho hắn để ngăn chặn tình yêu. Vân Nguyệt lôi điện thoại ra cho Khương Nghị xem. Trong diễn đàn xem có liên quan tới các bài đăng tin đồn khác nhau của Hoa Khôi Trần Gia Tư. Sao lại bắt gặp cô ta ngồi trên một chiếc xe hơi sang trọng của một người giàu có, ôm ấp với đủ loại người mẫu đẹp trai. Thậm chí còn có hình ảnh có sự thật. Nhìn vào ảnh, những người bạn bình thường trong miệng tiểu gia ôm cô ấy. Trái tim của Khương Nghị cũng hoàn toàn lạnh. Thì ra từ trước đến nay đều là anh ta tự tẩy não mình. Khương Nghị còn tưởng những người đó thật sự chỉ là bạn bè bình thường của cô ấy. Quá đau, mất mát. Anh ta còn gửi gắm tinh thần vào bạn gái trong ngày tận thế. Thật là mù. Cũng đúng, gia cảnh của mình bình thường, làm thế nào để nói chuyện với những thiếu phú có tiền đó. Cũng chỉ có thể tự trách mình gặp người không tốt. Nhưng anh ta vẫn phải quay về căn cứ và tự hỏi cô ta, tại sao lại thèm muốn sự dịu dàng của anh ta, lại muốn tán tỉnh người khác. Có phải thấy hoảng không? Sau đó còn phải đen thầm đồng. 2 con chó của Vương Hải đã bị rớt. Khương Nghị luôn cảm thấy hắn cùng 2 người kia không oán không thù. Đột nhiên tấn công hắn là có nguyên nhân khác. Từ hôm nay trở đi, Khương Nghị quyết định sống chỉ vì bản thân mình. Có hệ thống, chỉ cần là không chớp, anh ta sớm muộn gì cũng trở thành người mạnh nhất. Sau đó, Vân Nguyệt đã cho Khương Nghị một cơ hội để chứng minh bản thân. Cô ấy muốn cùng Khương Nghị trở về căn cứ người sống sót. Chính mắt nhìn thấy 2 tên khốn được chính tay Khương Nghị thu phục. Nếu Khương Nghị không động thủ, cô ấy sẽ không để ý mà xử luôn cả 3 tên. Trả thù cho bạn thân. Cô ấy có sức mạnh đó. Sau khi 2 người đi cùng nhau, Khương Nghị nhanh chóng phát hiện Vân Nguyệt thân thủ bất phàm. Bản thân có hệ thống, có tất hắc đại kiếm tiêu diệt quái vật. Chỉ cần không gặp một đám thây ma, gặp phải 1-2 thây ma, căn bản không phải đối thủ của anh ta. Nhưng Vân Nguyệt lại quá vô lý. Cô ấy dường như đã thức tỉnh một loại dị năng hệ gió. Súng giả có thể bắn ra một lỗ lớn trên mặt đất. Chỉ là âm thanh quá lớn dễ thu hút thây ma tới. Cho nên trên đường đi không cần thiết cô ấy sẽ không ra tay. Chỉ cần Khương Nghị ra tay là được. Dù sao thì nhìn anh ta cũng thoải mái.
Mà Khương Nghị cũng vui vẻ làm tốt, Vân Nguyệt không ra tay. Những thây ma bình thường này đều là túi kinh nghiệm của anh ta. Các thuộc tính của Khương Nghị hiện đang tăng lên. Vân Nguyệt cũng không ngừng phân tích sức chiến đấu của Khương Nghị. Người đàn ông này thật kỳ lạ. Tất cả những người có dị năng đều dần dần bị cạn kiệt sức lực trong trận chiến. Tại sao tên này càng đánh càng hăng? Năng lượng tốc độ các mặt so với lúc mới đi. Cứ như là đổi người vậy. Khương Nghị đánh giá trận chiến của mình. Anh ta hiện đang chiến đấu. Vậy Thẩm Đồng, Vương Hải, hai cái tên dị năng giả chắc là không có vấn đề gì. Chỉ là nếu có chuyện gì khác xảy ra còn chưa đợi anh ta suy nghĩ nhiều. Trước mắt của Khương Nghị đột nhiên lóe lên một tia sáng vàng. Anh ta cố gắng nhảy, mới miễn cưỡng tránh được. Ai mà không nói võ đức thế chứ. Tấn công trong khi người khác đang suy nghĩ. Người đàn ông đứng trước một thi thể, tay cầm một thanh kiếm dài, nhìn chằm chằm vào Khương Nghị đứng bên cạnh Vân Nguyệt. Vân Nguyệt, cậu vẫn luôn từ chối sự theo đuổi của tôi. Thì ra là ở với người đàn ông khác rồi. Khương Nghị hơi khó xử, từng tuổi này rồi còn có tình yêu nào cực đoan hơn anh ta sao? Nhưng đối phương lại là hai mũi tên đâm tới, căn bản không thể để Khương Nghị giải thích hai câu. Đối phương đây căn bản không phải là não tình mà là mỉa mai. Ngươi bị điên à? Người đàn ông cầm kiếm dài. Trước ngày tận thế là Vân Nguyệt là người theo đuổi Khương Nghị. Sau cơn mưa đầu tiên của ngày tận thế, Đông Phương Thiên đã thức tỉnh, được thiên phú này trong những ngày đầu tiên của ngày tận thế. Với sức mạnh của thiên phú, hắn nhanh chóng thành lập một đội gồm hơn 20 người sống sót. Chỉ là hôm qua có chuyện bất ngờ, đội chỉ còn lại người mạnh nhất. Hắn may mắn sống sót. Lúc này Đông Phương Thiên đang ở dưới đáy vực, nhưng đã gặp cùng một nữ thần sống sót sau ngày tận thế. Đây quả thực là ông trời đang báo trước Đông Phương Thiên. Duyên phận của hắn và Vân Nguyệt cạn. Nếu như bên cạnh Vân Nguyệt không có Khương Nghị nữa. Vân Nguyệt, em liên tục từ chối sự theo đuổi của tôi là vì tên nam nhân này sao? Khương Nghị có chút khó xử. Đông Phương Thiên trong nháy mắt muốn lấy người ta làm lốp dự phòng. Là muốn làm gì? Anh ta và Vân Nguyệt không quen. Hai người tốt nhất là đồng đội tạm thời. Luận thực lực, hiện tại ba người như Khương Nghị không phải là đối thủ của Vân Nguyệt. Mà Vân Nguyệt rất hiển nhiên chính mắt cũng không thèm nhìn hắn ta. Người đàn ông này đã từ chối bao nhiêu lần rồi. Ngay tận thế rồi sao còn gặp được hắn. Mặc dù không đến mức nguyền rủa hắn biến thành thây ma, nhưng vừa gặp đã cho mình một kiếm, đã làm cô ấy thấy ghê tởm rồi. Đông Phương Thiên, ta cho ngươi 5 giây để rời khỏi tầm mắt của ta. Nếu không đừng trách ta không khách khí. Vân Nguyệt là tính cách thẳng thắn. Bên kia lại níu kéo. Nếu thu hút một đám thây ma tới vậy thì phiền phức rồi. Đông Phương Thiên nghe, nữ thần không thương xót chính mình. Những trải nghiệm bi thảm trước khi kết hợp, nhất thời trong lòng có những suy nghĩ linh tinh. Được, ta biết loại người như cô xem thường Đông Phương Thiên ta. Nhưng cô đừng tưởng rằng ta vẫn là thiên cầu ngoan ngoãn trước tận thế. Nếu đã không nhận được hồi đáp, vậy thì hủy đi. Đông Phương Thiên lập tức ra tay. Hắn muốn giết chết sự cứng nhắc khi hợp tác của Khương Nghị với Vân Nguyệt, để Vân Nguyệt cảm nhận nỗi đau của mình. Ngươi bị điên à? Khương Nghị trong lòng cuồng mắng cái này ngu ngốc. Không phải là bị nữ thần từ chối sao? Còn như vậy tức giận sao? Cũng là con chó liếm cao cấp trong mắt người ngoài. Khương Nghị rất hiểu tâm trạng của Đông Phương Thiên, nhưng tình yêu không thể bắt đầu bệnh. Chính là Đông Phương Thiên không đúng rồi. Vân Nguyệt người ta lại không làm sai gì cả. Yêu đương phải tình đầu ý hợp. Người tức giận như vậy thì thật sự thua rồi. Khương Nghị lựa lời khuyên giải, nhưng mà Đông Phương Thiên không nghe đã tẩu hỏa nhập ma. Căn bản không nghe Khương Nghị đang nói gì. Chỉ coi như là Khương Nghị giành được khoái cảm, lại khoe với hắn. Tên chó má này chiếm được lợi ích lại còn khoe mẽ. Hắn phải chốt. Khương Nghị hồ liên tiếp với Đông Phương Thiên mười mấy chiêu. Cả hai đều than thở rằng bên kia có hai thanh kiếm. Từ khi quyết tâm, chưa mỉa mai đối thủ. Chẳng bao lâu sau, những người có dị năng chiến đấu với nhau, thu hút thêm càng nhiều thây ma. Một cái gì đó đáng sợ hơn cũng đang chậm rãi đến gần bên này. Ban đầu Đông Phương Thiên ở phương diện dị năng đúng là đè ép Khương Nghị. Nhưng theo thời gian, thực lực của Khương Nghị lại đang dần dần tăng lên một cách kỳ lạ. Không chỉ không lịch kiết, ngược lại càng chiến đấu càng dũng cảm. Đông Phương Thiên ban đầu khinh thường, đã trở thành tâm kinh âm thầm. Nhưng Đông Phương Thiên cười. Tất cả đều là một phần của kế hoạch kiếm thiên phú. Chỉ là một lớp ngụy trang bên ngoài của hắn. Trên thực tế, tài năng của hắn ta là đóng băng. Miễn là hắn ta có thể chạm vào thân thể của Khương Nghị, máu có thể lập tức đông cứng. Chốt đi, con chó này. Hắn xuất thân nhìn thấy Thế Gia có thức tỉnh băng giá thiên phú, nên chia rẽ một bên trong ngày tận thế này, thành tựu sự nghiệp. Nhưng khởi đầu thành công, Đông Phương Thiên vất vả thành lập tiểu đội. Mới hôm qua đã bị tiêu diệt hoàn toàn, hôm nay lại gặp nữ thần, lại bị tổn thương. Dưới nhiều đả kích, Đông Phương Thiên hoàn toàn điên rồi. Khương Nghị, ta thề sẽ giết ngươi. Miễn là tài năng băng giá tiềm ẩn của hắn được phát động, có thể lập tức làm máu của Khương Nghị đông lại.
để hắn phát nổ mà chết. Ngay khi Đông Phương Thiên thầm đắc ý, một mặt tàn sát, một nắm tay to bằng than trì đột nhiên đập vỡ dự tính hàng thủ. Đông Phương Thiên không có phòng bị đập chết ngay tại chỗ. Là ngày hôm qua trung đoàn diệt Đông Phương Thiên tiểu đội tiến hóa tăng thi. Khương Nghị thấy thây ma tiến hóa, phản ứng đầu tiên chỉ có 4 chữ: không thể khinh địch. Xác sống tiến hóa liên tục vẫy truyền giáp. Điều kỳ lạ là cú đấm nặng nề luôn bị thây ma vào thời điểm quan trọng tránh sang một bên. Khương Nghị tự tính toán trước. Võ công thiên hạ chỉ nhanh không phá. Trong ngày tận thế của thây ma hoành hành này, nhân lực có giới hạn. Một chút sức mạnh, sức bền cuối cùng không thể tồn tại trong chiều. Chỉ có kéo giá trị tốc độ trước mới có thể đảm bảo sinh tồn cơ bản. Khương Nghị thử kéo thây ma tiến hóa, đồng thời chuyển hướng ra chiêu phản kích. Nhưng mà sắc bén vô cùng đen kịt, nhưng cũng không thể gây thương tích hiệu quả. Trong tuyệt vọng, sẽ đáng để cân nhắc việc trốn thoát. Nhưng tốc độ của Khương Nghị có thể thoát được. Còn Vân Nguyệt thì sao? Liên tục thất bại thây ma tiến hóa cũng phản ứng lại. Con người trước mặt nó trơn như một con gián. Nhưng còn một người thì sao? Xác sống tiến hóa đột nhiên ra tay, mà Vân Nguyệt mặc dù sợ hãi, nhưng cũng không sợ hãi. Móc súng phản kích. Viên đạn được tăng cường bởi tài năng của hệ gió, loại bỏ hầu hết lực tác động của đòn nặng. Nhưng sức chịu đựng mạnh mẽ vẫn đánh bay Vân Nguyệt ra ngoài. Vân Nguyệt, Khương Nghị vội vàng xông lên phía trước, một lần nữa thu hút sự chú ý của thây ma tiến hóa. Bằng điều khiển hệ thống mắt của Khương Nghị, hắn còn có một tia hy vọng chiến thắng này chỉ tiến hóa thây ma. Anh ta chỉ còn thiếu một thây ma để lên đến tập tiếp theo. Chỉ cần lên cấp độ tiếp theo, anh ta có thể đem nâng cấp thiên phú điểm toàn điểm lực lượng. Chắc là có thể rớt được. Thây ma tiến hóa. Khương Nghị di chuyển xung quanh. Anh ta muốn một mặt thu hút sự chú ý của thây ma tiến hóa, trong khi tìm kiếm con quái vật. Nhưng một bóng người tuyệt vọng hơn. Chặn đường đi của Khương Nghị là thây ma tiến hóa. Do dị nhà gặp mưa đêm, Khương Nghị đã bị đẩy vào tuyệt cảnh. Lúc này anh ta đã bị hai thây ma tiến hóa nhìn chằm chằm. Không thoát được. Nhưng Khương Nghị không tỏ ra sợ hãi. Trên mặt lại hiện ra nụ cười. Hắn từng bị bạn gái phản bội, bị đâm sau lưng, nỗi đau thức tỉnh của vạn niềm đau. Cơ thể và tâm trí của Khương Nghị đã trở nên khó khăn. Tuyệt vọng sẽ không làm anh ta tuyệt vọng, ngược lại làm cho ý chí chiến đấu của anh ta càng mạnh hơn bao giờ hết. Nếu ngày tận thế không cho người ta đường sống, anh ta chết cũng phải chứng kiến thế giới vô lý. Một thân huyết kiên định quyết tâm đứng cuối cùng một trận chiến. Khương Nghị cầm thanh tấn hoắc đại kiếm. Chỉ cần rớt một trong số chúng, anh ta có thể thăng cấp, hồi máu sống lại. Lần cuộc này, anh ta chấp nhận. Ngươi muốn thử xem bảo kiếm của ta có sắc bén không? Anh ta hành động nhanh chóng, rõ ràng là với con thây ma khổng lồ vụng về phía sau. Đây không phải là một con đường tiến hóa. Nghĩ đến đám thây ma lang thang trên đường phố, tất cả đều bị anh ta dọn sạch. Khương Nghị có linh cảm, thứ này trước mắt sẽ càng ít đi. Một mình một kiếm, xem ra mình đang trong tuyệt vọng rồi. Nhìn thấy sự sống còn vô vọng, Khương Nghị lại bình tĩnh cười lớn. Hai thây ma tiến hóa này có hơi thông minh. Vậy mà bị dọa đứng tại chỗ. Không có con mồi chạy trốn điên cuồng. Bọn họ vẫn là lần đầu tiên nhìn thấy, nhưng không sao, chơi với con mồi cũng là một phần của chúng. Khương Nghị không điên, mà là cười nhạo số phận vô lý này. Rõ ràng đã cho anh ta đường sống, nhưng lại không hoàn toàn cho. Nhưng không sao, đường sống anh ta có thể tự tìm lại. Suy nghĩ về điều này, Khương Nghị đột nhiên, anh ta muốn thử sự nhanh nhẹn của thây ma tiến hóa này trước. Rốt cuộc nhanh tới mức nào? Quả nhiên Khương Nghị hành động, thây ma khổng lồ không phản ứng lại kịp, nhưng thây ma nhanh chóng đã được biết trước. Rất nhanh, Khương Nghị trong lòng ngạc nhiên, nhưng trong lòng cũng nổi lên một trận điên cuồng. Nhưng anh ta hoàn toàn có thể theo kịp. Thây ma nhanh sẽ liên tục đứng về phía tôi, nhưng tất cả vào lúc quan trọng đều bị Khương Nghị né được. Sức mạnh có bình thường, mạnh hơn nhiều so với thây ma thông thường. Bàn tay của thây ma khổng lồ bị cắt bởi một thanh kiếm lớn trong sự cứng nhắc, đau đớn lùi lại. Nhưng vẫn đứng chắn trước mặt cương thi, áp bức không gian đi bộ của anh ta. Hắn biết mình rất khó rớt thây ma. Nhưng hắn không phải một mình. Ôi không, một cơn gió mạnh thổi qua phía sau đầu quần áo Khương Nghị. Đây là một cái tát, đã có thể biến Đông Phương Thiên thành sức mạnh của thịt vụn. Anh ta sẽ không bao giờ đối đầu với nó. Hai tay khó thắng bốn tay. Trong cái tát của thây ma khổng lồ, dưới sự quấy rối thường xuyên của những thây ma nhanh nhẹn, Khương Nghị rất nhanh bị thương khắp người. Đây chính là điều đáng sợ về thây ma tiến hóa. Chúng và thây ma thông thường. Thây ma tiến hóa trong tiểu thuyết thây ma khác với thây ma thông thường. Trong tiểu thuyết, những thây ma cùng cấp sẽ cạnh tranh địa bàn, cũng sẽ đấu tranh để cạnh tranh con mồi. Có vẻ thiếu trí tuệ, mà hai cái này tiến hóa cương thi lại biết hợp tác săn bắt. Chúng biết ai là người của mình và ai là con mồi ưu tiên.
Khương Nghị cũng không phải người sắc, lúc trước đi cùng Vân Nguyệt. Chính là anh ta chủ động rớt thây ma mở đường, bây giờ lại không thể chiến đấu với hai thây ma tiến hóa. Anh ta đã chậm rãi rời khỏi tư thế toàn thắng rồi. Hệ thống thức tỉnh trong ngày tận thế, coi như là một cửa sổ trời mà ông trời đã mở cho anh ta. Cái chớp liên tục, lại như ông trời cười và đóng cửa sinh của hắn lại. Thây ma sẽ cùng nhau đi săn. Không công bằng, ông trời. Khương Nghị cũng không biết là đang oán hận ai, nhưng rất vui vì anh ta đã nói câu tiếp theo. Trước thì cũng phải nói về một thân đầy máu trong ngày tận thế. Anh ta nói được làm được. Thây ma khổng lồ thấy tình trạng của Khương Nghị. Con người này đã là kết thúc của sự sỉ nhục. Nhưng con mồi mạnh mẽ, trước khi chết sẽ giống như hắn. Bước vào thời điểm quan trọng nhất rồi. Con người này nên liều mạng, chắc chắn rồi. Trong nháy mắt Khương Nghị đã bạo phát dùng tốc độ 200%, đột nhiên đè bẹp tốc độ của những thây ma đó. Thanh kiếm màu đen cắt cánh tay của xác sống nhanh nhẹn, đâm vào não, biết điểm yếu của thây ma ở đâu. Nhưng nó không cảm thấy đau, thương chồng thương. Bây giờ chỉ có thể là con người này. Nó liền muốn đẩy Khương Nghị ra. Khoảng cách khủng bố đã phá vỡ bên trong của Khương Nghị. Cơn đau dữ dội khiến anh ta không thể ngừng lại. Nhưng Khương Nghị vẫn không buông tay. Anh ta tên là Khương Nghị. Anh ta muốn lấy mạng nó. Nhận ra rằng người đàn ông này không chết. Rõ ràng không nên có những thây ma nhanh nhẹn sợ hãi. Tất cả đều xuất hiện biểu hiện sai lầm và xấu xa. Nhưng bất kể nó ngăn cản thế nào, thanh kiếm tần hắc càng ngày càng gần đầu nó. Hắn dùng tứ chi cố gắng chống trả. Do gì không thể thoát khỏi tiềm năng của Khương Nghị. Lúc này thời gian dường như chậm lại mấy lần. Chỉ thiếu một suy nghĩ lấp đầy bộ não của Khương Nghị. Anh ta đem toàn bộ lực lượng tập trung ở trên đại kiếm. Chớt đi, đồ chó má. Cảm thấy thanh kiếm lớn xuyên qua đầu của thây ma nhanh nhẹn. Một âm báo hệ thống cũng lập tức vang lên. Chúc mừng máy chủ được nâng lên cấp 13. Vui lòng gán điểm thuộc tính. Sức mạnh đầy đủ. Wow. Khương Nghị trước đây khả năng sống sót. Hầu hết các điểm thuộc tính được nâng cấp đều là nhanh nhẹn. Bây giờ để có thể phá vỡ thây ma khổng lồ, điểm tiến hóa của lần nâng cấp này anh ta toàn điểm lực lượng. Đồng thời cộng điểm, một dòng nước ấm áp trên tứ chi của Khương Nghị lan rộng ra, nghiền nát khí bẩn và tinh thần mệt mỏi. Phục hồi hoàn toàn trong vài hơi thở. Khương Nghị quả nhiên không cực sai. Nâng cấp thực sự có thể khôi phục trạng thái ban đầu của mình. Cũng không khỏi nghĩ đến sử dụng hệ thống này như thế nào. Nếu tương lai còn có thể cấp thẻ đối mặt với địch mạnh. Đột nhiên nâng cấp trạng thái khôi phục trạng thái trong lúc chiến đấu. Vậy anh ta tương đương với có 2 mạng. Cảm nhận một cơ thể mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Khương Nghị quay đầu lại nhìn thây ma khổng lồ. Mà thây ma khổng lồ cũng lộ ra thần thái của thây ma tiến hóa. Nó đang do dự không biết có nên tấn công hay không. Đó là một tín hiệu kinh khủng. Sau khi phát triển trí thông minh, chúng không còn là những con quái vật lang thang không mục đích, mà càng giống động vật tìm kiếm lợi ích tránh hại. Tiến hóa như thế này, nó sẽ có trí thông minh như con người. Rồi, môi trường sống của con người sẽ càng tồi tệ hơn. Con thây ma khổng lồ này không dám tiến lại Khương Nghị nữa, chỉ là nhìn chằm chằm vào thanh kiếm tàng hắc trong tay của Khương Nghị, sau đó chậm lại và rời đi. Đây, vậy mà thực sự không đánh nữa. Khương Nghị ra đầu tê liệt. Thây ma khổng lồ biết mình không phải là đối thủ của Khương Nghị, nên đã từ bỏ con mồi. Thây ma khổng lồ đánh ngất Vân Nguyệt, nhưng Khương Nghị không vì trả thù mà đuổi cùng rất tận. Anh ta không chắc chắn giá trị sức mạnh hiện tại của mình có thể rớt được thây ma khổng lồ không, cũng không dám ở trong môi trường xa lạ quá lâu. Trong trường hợp có những thây ma tiến hóa khác xuất hiện, anh ta chốt là cái chắc. Trong ngày tận thế không thể cố gắng cưỡng cầu, anh ta còn chưa đủ mạnh để chém chớt thây ma khổng lồ. Hai thây ma khổng lồ nhanh nhẹn hợp tác, có thể dễ dàng rớt chớt anh ta. Có thể một đối một đánh một thắng một thây ma nhanh nhẹn. Đã là may mắn rồi. Bây giờ điều quan trọng nhất là đi kiểm tra sự an toàn của Vân Nguyệt, sau đó tìm một nơi trú ẩn tạm thời để trốn. Tối nay trời đã tối rồi. Sau đó Khương Nghị quay lại đường cũ, tìm Vân Nguyệt không thể nhúc nhích. Một đấm của thây ma khổng lồ mặc dù không chết, nhưng cô ấy cũng bị thương không nhẹ. Các cơ quan nội tạng bị va chạm ở một mức độ nào đó. Bàn tay để ngăn chặn tác động cũng bị gãy hết rồi. Nếu không nhờ may mắn, không có thây ma nào đến đây, cô ấy nằm trên mặt đất từ lâu đã thành bữa tiệc buffet. Khương Nghị cảm thán dị năng giả thể chất của Nhiên mạnh mẽ. Anh ta ăn một cái tát kia cũng khó có thể sống sót. Vân Nguyệt về thực lực lại mạnh hơn. Ánh mắt của Vân Nguyệt nhìn vào Khương Nghị, cô ấy biết bản thân trông xấu hổ như thế nào. Cho dù Khương Nghị muốn làm gì, cô ấy cũng không thể phản kháng. Chỉ thấy Khương Nghị chậm rãi đưa tay về phía túi quần, vừa hưng phấn nói: Nào nào, Vân Nguyệt, tôi cho cô xem một bảo bối. Lưu manh, ngươi muốn làm cái gì? Vân Nguyệt còn tưởng rằng Khương Nghị cuối cùng cũng lộ ra nguyên hình, chấp nhận mạng sống nhắm hai mắt lại, để cô ấy thấy mình bình an vô sự, cho rằng Khương Nghị đã cứu bản thân. Hóa ra Khương Nghị và những tên bẩn thỉu đó là cùng một cuộc.
Vân Nguyệt nhắm mắt lại, nửa ngày rồi mà không thấy Khương Nghị có động tĩnh gì. Chờ cô ấy từ từ mở mắt, không thể tin được những gì mình nhìn thấy. Chất lỏng gì đây? Còn nhiều như vậy, lẽ nào định cho mình uống sao? Khương Nghị có một khả năng tiềm ẩn, chưa bao giờ tiết lộ sự vô hạn của mình. Hệ thống nâng cấp chiến đấu, không chỉ rất thây ma có thể nâng cấp vô hạn. Cùng lúc thây ma chớt đi, còn cũng có thể trích xuất năng lượng từ cơ thể, chuyển thành dung dịch dinh dưỡng vào ba lô hệ thống. Bây giờ trong không gian hệ thống của anh ta đã chất đống 100 chai dung dịch dinh dưỡng rồi. Uống cái này xuống, không chỉ cung cấp nước và chất dinh dưỡng trong một ngày, chỉ cần dùng một lần, nó cũng có thể tăng tốc độ phục hồi chấn thương và sức mạnh tinh thần. Đi du lịch tại nhà trong những ngày tận thế, các đạo cụ sức bền cần thiết để nâng cấp đánh quái vật cũng chính là có đạo cụ trả lời do hệ thống này sản xuất. Khương Nghị mới có thể gặp mạnh thì mạnh. Chỉ là bây giờ vết thương của Vân Nguyệt quá nặng, vì để cô ấy trở lại hành động càng sớm càng tốt, anh ta buộc phải bộc lộ khả năng của mình. Dù sao khả năng này một khi bị người khác biết đến, chắc chắn sẽ gây sóng gió trong trại người sống sót. Nhưng biểu cảm và ngôn ngữ của Vân Nguyệt lại nói cho Khương Nghị biết, cô ấy nghĩ sai rồi. Khương Nghị nói muốn cho cô ấy xem một bảo bối. Đó là sự thật bảo bối. Đạo cụ sức bền hàng đầu trong ngày tận thế không phải là bảo bối sao? Ngươi làm hoàng thượng, ngươi đừng đánh ta, em gái. Vân Nguyệt mặt nhỏ đỏ lên, nhưng không kháng cự nữa. Khương Nghị cho cô ấy uống nước, nghe lời. Phải uống hết mới có hiệu quả. Khương Nghị lấy ra 2 chai dung dịch dinh dưỡng, đút cho Vân Nguyệt, mà mấy ngày không ăn Vân Nguyệt ngạc nhiên phát hiện vết thương trên cơ thể được chữa lành bằng mắt thường. Ngay cả đói, cảm giác mệt mỏi cũng được giảm bớt rất nhiều. Và nó có hiệu quả chỉ trong vài phút. Vân Nguyệt cảm giác được sự bí ẩn trên người Khương Nghị càng ngày càng nhiều. Khương Nghị làm như thế nào sống sót được từ trong tay thây ma tiến hóa? Tại sao cả một đoạn đường anh ta không hao tốn sức lực? Ngược lại, chất lượng thể chất ngày càng tốt hơn. Loại đạo cụ này làm sao có được? Mà Khương Nghị cũng không có giấu giếm. Nếu anh ta lựa chọn làm người tốt cứu Vân Nguyệt, cũng sẽ không che giấu khả năng. Đây là dị năng thức tỉnh của tôi. Rớt thây ma có thể tăng cường thể chất, và còn có thể nhận được loại độ bền chất lỏng. Khương Nghị là một phần tồn tại của hệ thống. Chỉ nói với Vân Nguyệt đây là dị năng của anh ta. Vân Nguyệt mở to mắt. Còn có loại dị năng thần kỳ như vậy, nhận ra tính đặc biệt của khả năng này. Vân Nguyệt cũng thề, bản thân sẽ không bao giờ tiết lộ chuyện này với người khác. Khương Nghị nhìn sắc trời. Chắc là đêm rồi. Họ phải tìm một chỗ để trốn trước khi đêm xuống thây ma trở lại, tìm nơi trú ẩn tạm thời. Mà Khương Nghị trên đường đến chăm sóc Vân Nguyệt, tìm chỗ tốt. Đường phố cửa hàng đó có rất ít thây ma, có nhiều trung tâm thương mại đóng cửa. Họ tùy tiện tìm một cửa hàng ở cửa, ở lại một đêm là được. Nhưng điều khiến Khương Nghị và Vân Nguyệt không thể tin được là họ sẽ gặp lại 2 tên khốn nạn kia. Thẩm Đồng Vương Hải thật là trời có mắt. Không cần một chút nỗ lực nào, hôm nay để 2 tên nhà ngươi xem phản bội ta sẽ có kết cục như thế nào. Khương Nghị không ngờ là ở đây có thể gặp người quen. Thẩm Đồng và Vương Hải này chính là 2 tên khốn đã hại anh ta trước đó. Và anh ấy cũng đang trong tình trạng tuyệt vọng, lướt hộp vàng và hệ thống ràng buộc, đánh thức hệ thống nâng cấp chiến đấu vô hạn. Nhưng Khương Nghị sẽ không cảm ơn 2 người đã cho bản thân cơ hội thập tử nhất sinh. Hoàn toàn trái ngược, một trong những nỗi ám ảnh sống sót của anh ta chính là bắt 2 tên khốn này phải trả giá. Chỉ là không ngờ, cơ hội trả thù được trao đột ngột như vậy. Anh ta biết rất rõ dị năng của Thẩm Đồng và Vương Hải. Hợp tác liên thủ. Thẩm Đồng này là tài năng tăng cường sức mạnh, vũ khí thông thường là loại gậy dài, mà Vương Hải là thiên phú loại tăng cường phòng ngự. Vũ khí thông thường là một con dao lớn. 2 người này mặc dù thiên phú thức tỉnh rất bình thường, nhưng sự hợp tác tấn công và phòng thủ lại vô cùng ngầm hiểu, thường là 7-8 người thức tỉnh xa lạ. Cùng nhau liên thủ mới có thể đánh bại một thây ma tiến hóa, và sự hợp tác ngầm của 2 người chúng có thể làm phẳng khoảng cách giữa 4 hoặc 5 dị nhân một mình. Khương Nghị ra hiệu với Vân Nguyệt trốn trong bóng tối, cô ấy bị thương. Cũng không rõ 2 tên trộm chó này hợp tác với nhau như thế nào. Chuyện trả thù cô ấy tự xử lý được. Khương Nghị có thể đi đến đây cũng là dựa vào Vân Nguyệt, lúc đó đã cho anh ta cơ hội để chứng minh bản thân. Bây giờ là lúc để giữ lời hứa. Khương Nghị cố ý bước chân, rất nhanh dẫn đến ý tưởng của 2 người. Làm sao có thể lên được? Chết tiệt, nửa đêm gặp quỷ à? Trong nhận thức của Thẩm Phong và Vương Hải, Khương Nghị bị chúng đẩy vào trong đám thây ma. Lẽ ra phải đâm không còn nữa mới đúng. Ngươi là người hay ma? Khương Nghị cười mỉa mai. Các ngươi làm chó cho Cao Vĩ, ngay cả đầu óc cũng biến thành đầu óc chó sao? Ông đây đương nhiên là người sống rồi. Thẩm Đăng và Vương Hải bị mắng, tức giận ngay lập tức. Được rồi, ngươi vậy mà vẫn còn sống. Thằng danh này mạng lớn vẫn còn sống, vậy mà dám tới đây tìm cái chết. Chúng nửa đêm không về căn cứ, bởi vì không mang lại bằng chứng về cái chết của Khương Nghị.
mới bị lão đại Cao Vĩ trừng phạt, phải thu thập đủ vật tư mới được phép trở về căn cứ. Vừa hay, chúng ta cũng muốn có cơ hội lập công. Vậy thì sẽ lấy đầu của ngươi để dễ ăn nói. Khương Nghị nhau mày lại. Lấy đầu anh ta để giao dịch? Anh ta không nhớ mình từng học trường đại học Sa Điêu, đã đắc tội với ai? Tôi đã xúc phạm cả hai người trước đây. Tại sao lại ác ý với tôi như vậy? Thẩm Đồng thẳng tính vừa muốn nói gì. Vương Hải ngắt lời hắn trước một bước. Nói nhảm một tên sắc chớp. Muốn biết đắc tội ai thì đi hỏi Vương gia đi. Vương Hải không tính là thân hình cường tráng, cầm dao lờn chém tới. Đây có thể là một đòn giáng mạnh vào người bình thường. Nhưng trong mắt Khương Nghị hôm nay, nhưng lại chậm như rùa vậy. Có hiểu hàm lượng vàng nhanh nhẹn trước cấp 12 không? Vương Hải vừa giơ tay, Khương Nghị trong nháy mắt đã xuất hiện ở phía sau lưng hắn. Khương Nghị ngay cả hắc ám đại kiếm cũng không dùng, chỉ bằng thân thuật là có thể nghiền nát Vương Hải. Tuy nhiên, loại sức mạnh Thẩm Đồng lại so với loại phòng ngự Vương Hải phản ứng nhanh hơn nhiều. Hắn biết Khương Nghị dám xuất hiện nhất định là có chỗ dựa. Nhưng không ngờ, mấy ngày trước còn là một người bình thường Khương Nghị, giờ giống như một tia sấm sét. Vương Hải không ngừng vung mấy cây gậy, làm gián đoạn nhịp điệu tấn công của Khương Nghị. Mà Khương Nghị cũng đồng thời trốn tránh. Anh ta đang chơi đùa với hai tên ngốc. Dùng hành động nói cho hai người, đấu tranh là vô ích. Mẹ nó, thằng nhóc này cũng thành người có dị năng rồi. Trước tiệt thật là ăn may mà. Vương Hải suy đoán Khương Nghị là loại tốc độ dị năng, nhưng anh ấy chưa bao giờ nhìn thấy nó. Cái tên dị năng tốc độ nhanh như vậy. Thẩm Đông bị Khương Nghị đè bẹp một mình, biết chuyện lớn không tốt, nhanh chóng tìm cách kiềm chế tên Khương Nghị. Khương Nghị, ngươi không phải muốn biết ai chỉ định hai chúng ta giết ngươi sao? Khương Nghị đang định chuẩn bị tiễn hai tên đó đi. Là ai? Là ai? Khương Nghị thầm cười. Hắn cũng nghĩ đến cách đối phó cuối cùng với hai người. Nói cho ta biết là ai, tôi có thể cân nhắc giống như lúc trước hai người chơi tôi vậy. Cho các ngươi một cơ hội sống. Sắc mặt Thẩm Đồng Vương Hải đã cứng đơ. Khương Nghị này hành động bất thường. Tất cả cơ hội nói cho người xong, nhưng họ không giỏi bằng người khác, chỉ có thể nhịn nuốt xuống. Có thể nói cho người biết cũng không có tổn thất gì. Thẩm Đồng sớm không nhịn được, muốn xem vẻ mặt của Khương Nghị khi biết sự thật. Cô ta chính là lúc này, Vương Hải. Các người muốn chết à? Khương Nghị biết hai người nhỏ bé này không tốt bụng gì. May mà anh ta sớm đã chuẩn bị sẵn sàng. Tốc độ của hắn nhanh hơn hai người. Cho dù Vương Hải đột nhiên đánh lén, vẫn bị tốc độ phản ứng của Khương Nghị nghiền nát. Phòng thủ một năng hắn lại bị Khương Nghị đá ngã ở trên đất. Mà muốn giúp đỡ Thẩm Đồng chân trước nhấc lên. Trong nháy mắt Khương Nghị xuất hiện trước mặt hắn. Một ánh sáng liếc qua, Thẩm Đồng phát ra tiếng hét như rớt heo. Khương Nghị bay lên một cước đá Thẩm Đồng bất tỉnh. Máu chảy ra từ cánh tay bị gậy bắn tung tóe trên người Vương Hải. Một cảm xúc tuyệt vọng tràn ngập trong lòng hắn. Xong rồi, thằng nhóc này đúng là 30 năm Hà Đông 30 năm Hà Tây rồi. Hắn sẽ không bao giờ bỏ qua cho chúng ta. Trước khi chết Vương Hải quyết định, người không rớt được Khương Nghị cũng muốn làm hắn chết tâm. Khương Nghị, ta nói cho người biết chủ nhân đằng sau cái chết của ngươi có thể tha cho chúng ta một con đường sống không? Khương Nghị cười nhạo. Tất nhiên, tôi vừa nói sẽ tha con người một đường sống. Tôi nói được làm được. Để các người chết như vậy quá rẻ cho các người. Trong ngày tận thế này, cái chết mới là giải thoát. Khương Nghị muốn hai người sống không bằng chết. Cho dù là chết, Khương Nghị cũng muốn bọn họ tránh chạy trốn trong những hoàn cảnh tuyệt vọng nhất. Vậy ngươi thả Thẩm Đồng ra trước đi, ta sẽ nói với ngươi. Vương Hải nhìn Khương Nghị chậm rãi bước đi. Dùng sức mạnh của Khương Nghị đạp xuống. Thẩm Đằng chớp là chắc chắn. Có lời mau nói. Vương Hải suy nghĩ một hồi nói. Nói thật, lúc đầu ngươi là một người bình thường. Ta và Thẩm Đồng căn bản không thể chống lại ngươi được. Ngày mà ngươi mất tích khi nhận nhiệm vụ, không có ai ở đây. Đáng tiếc là lão đại của chúng ta đã để mắt đến đối tượng của ngươi. Trần Gia Tư. Khương Nghị ngạc nhiên. Quả nhiên là như vậy. Là Cao Vĩ bảo các người giết người diệt khẩu. Khương Nghị nắm chặt tay. Loại cặn bã như Cao Vĩ, nhưng lại giỏi dùng thủ đoạn này. Không phải lão đại của chúng ta. Lão đại chỉ muốn cô gái nhỏ của Trần Gia thôi. Vương Hải có chút mỉa mai nói. Nhưng đối tượng của ngươi, nhưng bạn gái của ngươi danh chính ngôn thuận ở với lão đại chúng ta. Ngươi một ngày không chết, cô ấy sẽ không đồng ý với sự theo đuổi của lão đại chúng ta. Muốn ngươi biến mất không phải là lão đại của chúng ta, mà là bạn gái trà xanh của ngươi. Vương Hải cười nhạo nhìn về phía Khương Nghị, muốn xem anh ta phản ứng thế nào. Mà Khương Nghị đúng như hắn nghĩ, tức giận vô cùng. Bạn gái Trần Gia Tư có thể nói là trước khi Khương Nghị thức tỉnh, là tinh thần để anh ta sống sót trong ngày tận thế này. Không ngờ bản thân lại mê đắm, vậy mà lại chưa nhìn rõ bộ mặt thật của con tiện nhân này. Muốn mạng ta? Được thôi, Trần Gia Tư. Khương Nghị cơ bản đã tin rồi. Nếu như Vương Hải nói là vì kích thích, bằng chứng của Vân Nguyệt, những bức ảnh gian lận không che giấu đó, đó là cái búa đối với nhân cách bên trong của Trần Gia Tư. Tất cả các loại kết hợp với nhau, Khương Nghị đã xác định Trần Gia Tư để sống bình thản trong ngày tận thế, sẵn sàng rơi vào vòng tay của Cao Vĩ và hãm hại anh ta.
Khương Nghị ta chưa bao giờ ngược đãi cô. Nhưng sao một mảnh si tình còn chưa hiểu sao? Khương Nghị hoàn toàn chớt tim. Lập tức trong lòng cũng xuất hiện một luồng lửa giận. Ta thả các người ra, lần sau gặp mặt là ngày chết của hai người. Cút đi. Khương Nghị quay lưng lại với hai người. Vương Hải đỡ lấy Thẩm Đồng, thoát khỏi ôn thần rời khỏi hiện trường. Khương Nghị thật sự muốn tha cho bọn họ sao? Ta đã nói lần sau gặp nhau là ngày hai người chết. Các người được lắm. Khương Nghị quay đầu lại, chớp mắt đuổi theo hai người. Thẩm Đồng và Vương Hải vừa đi ra hai bước, đột nhiên trở lại hương vị. Được rồi, Khương Nghị, thằng chó đẻ này căn bản không có ý định bỏ qua. Khương Nghị con chó không giữ lời hứa. Thật buồn cười, thi thể biết nói chuyện, giữ lời với người sống. Hai người bọn họ trong mắt Khương Nghị từ đầu đến cuối đều là hai cái xác. Sau 2 tiếng súng, Thẩm Đồng và Vương Hải đồng thời ngã xuống đất. Hai người bị bắn vỡ xương chân. Nhìn một người phụ nữ xa lạ chậm rãi tiến lên. Hai tên xúc sinh các người, khi lạm dụng cô gái có bao giờ nghĩ có ngày hôm nay không? Nửa giờ sau đó, tiếng súng vang lên, tiếng hét của hai người sắc bén biến trầm tĩnh. Đến cuối, hai thi thể đã không còn nguyên một chỗ. Vân Nguyệt cất vũ khí đi, hai xúc sinh này chết không hối tiếc. Bây giờ hiểu lầm giữa cô ấy và Khương Nghị đã được giải tỏa. Chính mình cũng tự tay báo thù cho bạn thân. Còn Khương Nghị thì muốn trở về căn cứ người sống sót. Cũng chính là Đại học Sa Điêu, Trần Gia Tư, Cao Vĩ. Các ngươi chờ đó cho ta. Hắn tên là Cao Vĩ, đây là căn cứ của những người sống sót. Một trong những người của anh ta có hàng chục người chiến đấu và hàng chục tiểu đệ. Mà khi ngày tận thế đến, hắn hô mưa gọi gió. Gần đây không biết vì sao luôn có chút lo lắng. Thẩm Đồng, Vương Hải, hai người các ngươi đang làm gì ở ngoài này? Hai người trung thành nhất của hắn đã biến mất 2 ngày rồi, không có tin tức gì. Thẩm Đồng và Vương Hải là tiểu đệ của hắn trước ngày tận thế. Sau ngày tận thế, mặc dù sức mạnh của hai người không xuất sắc, cũng trở thành cấp dưới đáng tin cậy nhất của hắn. Nhưng họ làm việc không tốt, chỉ vì tính xấu của chính mình, đã để cho Khương Nghị chết trong đám thây ma. Nhưng không có bằng chứng cho thấy Khương Nghị đã chết. Và Hoa Khôi Trường mà hắn thâm yêu trộm nhớ, Trần Gia Tư sợ Khương Nghị còn sống sẽ mang tiếng xấu bỏ rơi bạn trai trong căn cứ. Do đó cũng chậm trễ không chịu đồng ý với sự theo đuổi của Cao Vĩ. Điều này khiến cho trong lòng Cao Vĩ một trận khó chịu. Nữ nhân này đánh thái cực đúng là có tài. Dị năng hệ nước của Trần Gia Tư có thể cung cấp nguồn nước ổn định cho căn cứ. Nếu anh ta dùng biện pháp cứng rắn đối với Trần Gia Tư, chuyển sang một vài người, sẽ có người đuổi hắn ra khỏi căn cứ. Tất cả những nỗ lực của hắn kể từ ngày tận sẽ đổ bể. Khương Nghị à, Khương Nghị không thể chết một cách trung thực sao? Cao Vĩ móc ra một hộp vàng, ném dưới chân đàn ông như bố thí cho người ăn xin. Nốt đi, đây là cơ hội sống sót duy nhất của ngươi. Đây là một bí mật mà chỉ một số ít người có năng lực mới biết, thích hợp cho người bình thường chưa tiến hóa thành thây ma, phát triển sức mạnh. Nhưng xác suất tiến hóa là rất nhỏ. Trong số 10 người nuốt hộp vàng, có lẽ một người đều rất khó sống sót. Nỗi đau đó chắc chắn vượt qua cái chết trực tiếp. Ngay tận thế này vốn tràn ngập sự xấu xí và tuyệt vọng. Có lẽ sống trong địa ngục này còn hơn chết. Cao Vĩ muốn nhìn người đàn ông này sau khi trải qua nỗi đau của hàng ngàn xác chết. Nhưng người đàn ông không ngần ngại nuốt xuống. Rất tốt, có chút khí thế. Người đàn ông trước mắt tên là Tần Đấu. Sở dĩ rơi vào tình huống này cũng là tư thế đi bộ súng cứng mai mềm của Trần Gia Tư. Tần Đấu chính là người vạch trần trà xanh của Trần Gia Tư trên diễn đàn. Hắn trước tận thế cũng là thế phú nhị đại hiển hách. Lúc đầu bị mù bởi vẻ mặt tinh tế của Trần Gia Tư, theo đuổi điên cuồng. Sau đó nhận được lời nhắc nhở của quý nhân, biết một số tư thế của gia đình Trần Gia Tư mỹ miều trong vòng nội bộ. Sau đó anh ấy ở diễn đàn đại học phát hành hoa trường Trần Gia Tư, bằng chứng đút lót mới có thể vào. Cũng vì vậy mà bị Trần Gia Tư ghi hận đến tận thế. Tần Đấu sau khi từ bỏ việc cạnh tranh với Khương Nghị để giành vị trí người nhận bàn, vốn là rất đáng thương cho thằng nhóc Khương Nghị đó. Ai mà muốn đột nhiên bùng phát ngày tận thế. Trật tự văn minh hiện có, nó sụp đổ sau sự xuất hiện những người có dị năng. Dị năng chính là tương lai tận thế bá chủ. Mà Tần Đấu, những người bình thường này là cừu non bị người ta giết thịt. Rất nhanh, nỗi đau của xác ve lan truyền khắp cơ thể. Cơ thể anh ta co giật trong cơn đau dữ dội. Và lòng tự trọng bền bỉ, hãy để anh ta hét lên trước mặt Cao Vĩ. Cũng không muốn thốt ra, nhưng Cao Vĩ lại đạp mạnh lên người anh ta. Lớp nào lại dám tôi thích cùng một người phụ nữ. Cao Vĩ rất hưởng thụ niềm vui khi bước lên phú nhị trước đây. Sau khi ngày tận thế đến, hắn sống mỗi ngày đều giống như thần tiên sống cuộc sống. Lão đại, không hay rồi, tiểu đệ mau mau nóng này chạy lên. Cao Vĩ nhìn không vui. Có chuyện gì mà hốt hoảng như vậy? Nhìn Tần Đấu nằm trên mặt đất, tiểu đệ có vẻ hơi sợ. Thủ đoạn của Cao Vĩ nổi tiếng là tàn ác.
Đại ca Thẩm Đồng và Vương Hải có tin tức. Họ đã trở lại rồi sao? Lông mày nhằn nhó của Cao Vĩ giãn ra. Hai tên khốn kia sao lại ra ngoài lâu như vậy? Không có, lão đại, có người mang tin nhắn của họ về rồi. Hắn chỉ định muốn gặp anh. Được rồi, muốn gặp lão tử, đưa hắn đến đây. Cho Cao Vĩ một cơ hội để làm lại. Hắn tuyệt đối không muốn gặp người này. Lão tử từ địa ngục trở về đòi mạng của ngươi đây. Cao Vĩ. Khương Nghị, tại sao lại là ngươi? Lão tử từ địa ngục trở về để đòi mạng của ngươi. Cao Vĩ, Khương Nghị. Ngươi vậy mà chưa chết. Khương Nghị đột nhiên xuất hiện, không nghi ngờ gì nữa làm cho Cao Vĩ ngạc nhiên. Nhưng nhanh chóng nghĩ ra, Khương Nghị chỉ là một người bình thường không có sức trói gà. Hắn tự tin là một dị năng đứng đầu, lại chiếm lĩnh đỉnh cao của X. Khương Nghị, ngươi nói thế từ đâu vậy? Cái gì gọi mà đòi mạng? Đây là cách ngươi nói chuyện với lãnh đạo sao? Cao Vĩ ngụy trang thành một bộ không tức giận tự uy. Khương Nghị cùng lắm là một tên lính trong căn cứ của hắn. Nếu không phải anh ta có thân phận là bạn trai của Trần Gia Tư, thường được chăm sóc bởi những người hóa thạch căn cứ khác, cho dù Khương Nghị bốc hơi cũng không ai để ý. Đừng nói chuyện với tôi. Cao Vĩ, Thẩm Đồng và Vương Hải đã tố cáo toàn bộ cấu đạo của ngươi và Trần Gia Tư cho ta rồi. Nhắc đến Thẩm Đồng và Vương Hải, biểu cảm của Cao Vĩ đã thay đổi. Hắn một cước đá văng tần đầu ra chỗ Khương Nghị. Chuyện gì đã xảy ra với hai người họ? Ba người các ngươi nói ta sắp xếp một tổ, họ không quay về. Trách nhiệm của người rất lớn. Khương Nghị thấy bộ dáng giả vờ của hắn ta thật kinh tởm. Nhưng sức mạnh của anh chàng này thật kỳ lạ và mạnh mẽ. Người bình thường không thể đến gần. Chỉ là Cao Vĩ dựa vào thực lực cường đại, hoàn toàn không phòng bị gì với Khương Nghị. Cũng đúng một người bình thường muốn làm tổn thương sức mạnh. Thật là điên rồ. Khương Nghị không hề do dự, cũng từng bước đến gần Cao Vĩ. Không nhanh chóng chạy đi, mà lại gần tôi, lá gan cũng lớn đấy. Khương Nghị, không tiến gần người. Làm thế nào để làm cho mẹ ruột của ngươi can đảm? Vậy thì đến gần hơn đi. Chân mày Cao Vĩ đã nhăn, đúng là chuyện lạ. Khương Nghị mới mấy ngày không gặp, sao tính cách lại thay đổi như vậy? Trước đây anh ấy luôn cố gắng giữ thái độ thấp, không xúc phạm những người quyền lực khác về mặt ngôn ngữ. Nhưng thắc mắc, cho dù Khương Nghị biết là Cao Vĩ đang tính toán hắn, có khả năng đó để trả thù. Ta không biết Thẩm Đồng và Vương Hải đã nói gì với ngươi, nhưng ngươi phải hiểu ra hai người bọn chúng. Nếu không Cao Vĩ đã động một lực lượng tàn nhẫn, đè lên người Khương Nghị. Năng lực càng lớn, trách nhiệm có thể trốn tránh càng lớn. Cao Vĩ thích nhất loại hạnh phúc khi bắt nạt kẻ yếu. Nhưng rất nhanh Cao Vĩ đã phát hiện, hình như có gì đó không đúng. Khương Nghị, sao ngươi còn đứng được? Khương Nghị không làm sao cả. Anh ta dường như hiểu được phần năng lực này của Cao Vĩ. Dị năng của anh ta không biết là trọng lực hay là niệm lực. Dù sao, anh ấy có thể giải phóng áp lực từ xa. Áp lực này có thể tác động lên bất cứ thứ gì, thậm chí có thể nghiền nát một cánh cửa thành một thanh sắt. Nhưng rõ ràng, dị năng này không có tác dụng gì đối với Khương Nghị. Khương Nghị từng bước đến gần Cao Vĩ, mà biểu cảm của Cao Vĩ cũng từ bình tĩnh dần chuyển thành chấn động. Chết tiệt, có gì đó không ổn với thằng nhóc này. Hắn miễn dịch với dị năng của mình. Tại sao? Khương Nghị, ngươi chống lại được dị năng của ta. Tôi đã nói rồi, Cao Vĩ, ta đến để lấy mạng của ngươi. Trước đó cũng không ngại mà đánh nhau với ngươi. Rất nhanh, điều này vượt xa tốc độ phản ứng của hắn. Cao Vĩ thở hổn hển, bản năng đe một có thể nghiêm túc chính mình bốn phía không gian. Khương Nghị đấm một quyền mà lao tới. Xuyên qua các lớp bảo vệ sức mạnh, một đấm đã làm cho Cao Vĩ hộc máu. Khương Nghị xoay xoay cổ tay. Cao Vĩ này không hổ là một trong những người giỏi nhất căn cứ. Hắn giết xác trước khi đến căn cứ, nâng cấp cũng thêm nhiều điểm vào giá trị sức mạnh, là để đối phó với năng lúc của Cao Vĩ. Không ngờ lại toàn lực công kích, chỉ làm cho hắn phun ra một ngụm máu mà thôi. Mà dị năng của Cao Vĩ cũng không phải là không có tác dụng, chỉ là chất lượng thể chất của Khương Nghị quá thái quá. Sức mạnh của Cao Vĩ nó không ảnh hưởng gì đến anh ta. Cao Vĩ quỳ xuống đất không thể chấp nhận sự thật này. Tại sao sức mạnh của mình không hiệu quả với anh ta? Hắn không phải là người bình thường. Đây không phải là điều mà người bình thường có thể làm. Ngươi cũng là một người dị năng. Khương Nghị cười nhạo. Anh ta không phải là dị nhân gì cả. Ta là cha ngươi. Những người bạn thường xuyên giết người đều biết, giết người dễ hơn vứt xác, nhưng đây là tận thế. Khương Nghị không chỉ không cần lo lắng vấn đề vứt xác, và trước khi anh ấy vào nhà, đã thu phục tất cả các tiểu đệ có dị năng của Cao Vĩ. Rớt hết rồi. Đương nhiên chỉ là làm cho bọn họ mất đi sức chiến đấu mà thôi. Mà Cao Vĩ bây giờ chính là gọi trời trời không đáp, gọi địa địa không linh nữa. Cao Vĩ 1 tuần 7 ngày. Ta nhất định sẽ đến mộ của ngươi để khiêu vũ.
Cao Vĩ vô cùng tức giận, dị năng của hắn đối với Khương Nghị không hợp lệ cũng thôi. Sao lâu như vậy cũng không thấy các tiểu đệ vào giúp đỡ? Chẳng lẽ còn nghĩ sẽ có tiểu đệ vào giúp đỡ sao? Làm sao tôi vào đây một mình được? Trong lòng ngươi hẳn là đoán được rồi. Cao Vĩ toàn thân chấn động, người đã rớt hết chúng rồi. Tài nguyên dị năng mà hắn ta đã làm việc chăm chỉ để tích lũy, cứ như vậy bị hủy diệt. Sau đó nghĩ đến việc cố gắng hết sức, cũng có thể không phải là đối thủ của Khương Nghị. Cao Vĩ quyết định nhận sai trước, giữ mạng lại trước còn vấn đề khác tính sau. Khương Nghị, giữa chúng ta có thể có chút hiểu lầm. Tôi có thể giải thích. Cao Vĩ động lòng biết lý lẽ. Ta thừa nhận tôi thích đối tượng của ngươi, nhưng anh không bao giờ có ý định làm tổn thương ngươi. Tất cả đều là Trần Gia Tư, còn Đĩ Đỏ muốn ở bên nhau mãi mãi. Nếu anh không tin, tôi có thể bắt cô ta. Cao Vĩ với tư thế thấp, chỉ thiếu bị Khương Nghị bắt liếm giày thôi. Đừng tin hắn. Khương Nghị, thằng chó đẻ này muốn giết ngươi đã lâu rồi. Tôi là một ví dụ sống. Tần Đấu vừa nói xong, đang chịu độc tố tiến hóa của cơ thể. Nếu như có chấp niệm như trả thù địa vị Cao Vĩ đang chống đỡ, hắn đã chết từ lâu rồi. Thây ma tiến hóa. Khương Nghị đến gần Tần Đấu, anh ta nhớ đây là một phú nhi đại, người này còn lạ lắm. Đặc biệt nhắc nhở hắn, đừng lãng phí cho Trần Gia Tư. Trước đó nhưng đáng tiếc, thời kỳ yêu đương nóng bỏng, hoàn toàn là chuyện tình cảm giữa hắn và Gia Tử, không để ý tới. Thấy Tần Đấu sắp không chịu nổi nỗi đau của sự tiến hóa, để tránh những rắc rối của Tần Đấu, Khương Nghị lấy ra một chai dung dịch dinh dưỡng cho anh ta ăn, trả cho anh ta một chút ưu ái. Khương Nghị, ta và Tần Dấu chắc là không liên quan gì đến chuyện này. Việc muốn giết ngươi, ta còn thật chỉ phải Thẩm Đồng và Vương Hải đi làm. Nhưng ngươi chưa chết. Thẩm Đồng và Vương Hải không phải đều bị ngươi giết đấy chứ? Cao Vĩ đã chơi thông minh, muốn chia sẻ trách nhiệm với người khác, nhưng không biết mỗi người cố gắng đóng khung Khương Nghị. Hắn sẽ không bỏ qua. Hơn nữa ngươi và ta ở đây đánh nhau, chắc chắn sẽ gây nguy hiểm cho sự an toàn của toàn bộ căn cứ. Ngươi và ta đều là người có dị năng, không sợ không sống nổi trong ngày tận thế. Nhưng những người bình thường cần sự bảo vệ của những người dị năng. Ngươi lẽ nào muốn lôi tất cả mọi người xuống nước chung hả? Cao Vĩ thuộc về là bắt cóc xong sự sai lầm và đạo đức. Khương Nghị suy nghĩ, toàn bộ căn cứ có mấy trăm người, một tên cặn bã như Cao Vĩ quan tâm đến hạnh phúc của mình chỉ chiếm thiểu số. Hầu hết các dị năng và người bình thường vẫn giữ được sự đơn giản trước ngày tận thế, thật sự muốn cùng nhau trong ngày tận thế, tạo nên một ngôi nhà hài hòa. Nghĩ đến đây, Khương Nghị cũng mềm lòng. Được, ta sẽ cho ngươi một cơ hội để thay đổi. Cao Vĩ nghe xong vô cùng vui mừng. Được, Khương ca, sau này anh nói làm cái này tôi tuyệt không nói cái khác. Anh nói muốn giết người phóng hỏa, tôi tuyệt đối là người đầu tiên làm. Cao Vĩ có thể trở nên nổi tiếng sau ngày tận thế. Chủ đề chính là có giới hạn làm người linh hoạt. Trong lòng hắn còn an bài ở, chỉ cần hấp thụ một số hộp vàng, đợi sau khi dị năng tăng cấp, hắn muốn cho Khương Nghị cũng nếm mùi vị bị nhục nhã. Rất tốt, Tiểu Cao à, ngươi có ý thức như vậy, ta rất vui. Khương Nghị nhếch mép cười. Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ mượn ngươi. Đây là đang nói cái gì vậy? Khương ca, anh còn nói gì với em nữa? Nếu mà anh muốn thì tôi tặng anh. Cao Vĩ âm thầm cười lạnh. Giờ ngươi nợ ta, sau này ta nhất định sẽ đòi lại gấp đôi. Vậy thì mượn đầu cậu dùng đi. Ngươi, Cao Vĩ kinh ngạc, nhanh chóng lấp đầy không gian xung quanh. Khương Nghị sợ một quyền đánh chết hắn. Là ngươi muốn tặng cái ta? Cái gì cũng được sao? Nhỏ nhen như vậy. Khương Nghị từ từ rút tàng hắc đao ra. Nếu là ngươi không hiểu chuyện, vậy thì đừng trách ta nhá. Khương Nghị, ngươi thật tàn nhẫn. Lão tử liều mạng với ngươi, buồn cười. Ngươi cũng tính là người. Ngươi thật là hèn hạ. Cao Vĩ không nghĩ tới bản thân sẽ liếm giày cho Khương Nghị. Khương Nghị vậy mà vẫn không tha cho bản thân. Lão tử liều mạng với ngươi, nếu hắn nhất định muốn đuổi cùng rất tận, vậy thì cả hai chúng ta cũng đừng muốn sống. Dưới cơn thịnh nộ, Cao Vĩ cuối cùng cũng thể hiện được sức mạnh của những dị năng bậc cao. Toàn bộ tòa nhà đang hoạt động dưới tác dụng của sức mạnh hơi run. Điều này cũng thu hút tất cả các căn cứ, sức mạnh của các thành viên khác. Năng lượng này tuyệt đối là do Cao Vĩ giải phóng. Hắn đang làm gì vậy? Vô số bụi nhỏ trong không khí bị Cao Vĩ ngưng tụ thành một thanh vũ khí sắc bén. Đây là thủ đoạn gì? Khương Nghị tỏ vẻ hứng thú. Cho đến nay hắn chỉ gặp qua hai người đặc biệt. Một là bạn gái cũ Trần Gia Tư, dị năng hệ nước. Nói là dị năng hệ nước, cũng chỉ có thể chảy ra và nước dùng cho con người. Thứ hai, đó là Vân Nguyệt đặc biết thức tỉnh dị năng hệ gió. Hiệu quả thực tế cũng chỉ là tăng cường sức mạnh của đạn dược giả mà thôi. Tuy nhiên, khả năng được tạo ra trong tiểu thuyết khoa học viễn tưởng như Cao Vĩ, bụi khí nén ngưng tụ thành không dấu vết. Hắn vẫn là lần đầu tiên gặp. Cao Vĩ và Khương Nghị lập tức tách ra khoảng cách. Anh ấy hoàn toàn nhận thức được sự khác biệt về chất lượng thể chất giữa hai người. Chiến đấu cận chiến với đối phương không khác gì chịu chết. Cao Vĩ không phải là không muốn dùng động lực để
bóp nát Khương Nghị, mà thanh kiếm phía trước. Dị năng của hắn dường như không có tác dụng đối với Khương Nghị. Trong tuyệt vọng, hắn chỉ là cố gắng giữ khoảng cách với Khương Nghị, sử dụng sức mạnh của tâm trí để cô động lưỡi dao sức mạnh vật lý tấn công tầm xa. Khương Nghị, Cao Vĩ giơ tay lên cao, đếm lưỡi dao lực vật lý được điều khiển bởi lực tâm trí phi về phía Khương Nghị. Tuy nhiên, cơ thể Khương Nghị thân thủ bất phàm, thậm chí có thể bám lấy tình mưu không bị lưỡi dao sắc bén rớt chớp. Cái này có tránh được, nhưng nó thực sự tốt hơn một chút so với một người có dị năng nén dao bay. Không sợ. Hai mắt Cao Vĩ mở to, khi nén của năng lượng nghiệm lại đập vào Khương Nghị. Nhưng sau đó tảng hắc kiếm nhanh như chớp lê qua. Không chỉ tâm vận động thất bại, Cao Vĩ chớp. Sau khi bị thương, Cao Vĩ suy nghĩ lại, Khương Nghị này sao có thể phản kích? Chính là cố ý cho cơ hội muốn phán quyết. Hắn đang khinh bỉ chính mình. Sắc mặt Cao Vĩ càng lúc càng u ám, bộ não chạy nhanh, nghĩ về việc thoát thân. Ngay tận thế đột nhiên đến, ông trời đã cho hắn thức tỉnh dị năng siêu cường. Hắn là người được chọn. Làm sao có thể chết trong tay một người vô danh như Khương Nghị? Chỉ thấy Cao Vĩ hít sâu một hơi, vận hành mấy mặt lực lượng hô chiến với hư không. Khương Nghị cũng hơi nghiêm túc một chút. Cao Vĩ này là muốn đặt chiêu gì lớn sao? Bọn côn đồ xông vào căn cứ để rất nghi hoặc. Phạm nhân tên Khương Nghị, là bạn trai của Trần Gia Tư. Khương Nghị ngơ ra, có vẻ như anh ta đã quá cẩn trọng rồi. Cao Vĩ, đây là đáng lắc người. Hắn cố tình tạo ra tiếng động lớn, chỉ là muốn toàn bộ căn cứ đều phát hiện ra. Chỉ cần có thể kiên trì đến chỗ khác trong căn cứ, người kịp đến, hắn vẫn còn một cơ hội. Đánh không được thì cắn người phải không? Đầu óc của người không vô ích đâu. Khương Nghị không chỉ không tức giận, ngược lại còn cười. Cao Vĩ đang tính toán, hắn biết rõ. Nhưng ngươi có sống được đến khi họ đến không? Khương Nghị ra tay, Cao Vĩ cả người toát mồ hôi lạnh. Cảm giác nguy hiểm như kim tiêm đâm vào da anh ta, không khí bốn xung quanh hắn nén đến mức không thể nén được nữa rồi, chỉ để ngăn chặn đòn tấn công của Khương Nghị. Mà đại kiếm của Khương Nghị vẫn là một sức mạnh mà hắn không thể hiểu nổi. Phòng thủ, rớt hắn một cách thô bạo. Không, đừng rớt tôi rất hữu dụng. Ta có thể làm chó cho nghi go, xin đừng rớt tôi, thích làm chó. Tôi đưa bạn đi đầu thai không phải là cảm giác trải nghiệm tốt hơn sao? Ngay khi Khương Nghị sắp dùng lực chém xuống. Khương Nghị, anh đang làm gì vậy? Sao anh lại biến thành thế này? Là bạn gái Trần Gia Tư, cô ấy vừa nghe Khương Nghị đang làm khó gây họa, lập tức hóa thân thành Bạch Liên Hoa đến hiện trường, đổ lỗi cho Khương Ính Hích. Đến đúng lúc lắm Trần Gia Tư, tôi tìm cô lâu lắm rồi. Chỉ cần Khương Nghị không có đạo đức, sẽ không bị đạo đức bắt cóc. Lão tử tặng các người đôi chó nam nữ này cùng nhau xuống địa ngục. Trần Gia Tư còn tưởng rằng người đàn ông trước mắt là con chó liếm từng ngoan ngoãn với cô ta. Khương Nghị, ai bảo anh làm tổn thương ai đó ở căn cứ? Sao anh lại biến thành thế này? Trần Gia Tư đang trong mối quan hệ của họ, luôn thống trị. Trong trường hợp không có người khác, thái độ của Trần Gia Tư đối với Khương Nghị không ảnh hưởng tốt. Trần Gia Tư, người không hiếu chủ ta cũng tính đi, lại còn phải giúp Cao Vĩ tạp trùng này nói chuyện. Khương Nghị thấy Trần Gia Tư vẫn đang giả làm người Bạch Liên Hoa, trong lòng đối với Trần Gia Tư ác cảm càng sâu. Anh đang nói gì vậy? Ta chỉ thấy người bắt nạt bạn học. Trước đây anh không như vậy đâu. Trần Gia Tư mặt đầy thất vọng, diễn xuất trước mặt đám đông ăn dưa. Đúng vậy, tôi tưởng anh là người đáng tin cậy. Không ngờ sau khi trở thành một, bản tính nhanh thành như vậy. Cao Vĩ thuận theo lời của Trần Gia Tư. Tôi chỉ muốn anh, Thẩm Đồng và Vương Hải một đội. Giờ anh đã về an toàn. Nhưng họ đã đi đâu? Sự thù địch của đám đông người xem đối với Khương Nghị dần dần mạnh mẽ. Bên ngoài cửa có mười mấy thành viên tiểu đội cấp cao ngất xỉu. Nhớ rõ ràng, trạng thái kết hợp của Khương Nghị thật khó để không tạo ra một số liên tưởng xấu. Khương Nghị, tôi nghĩ là tốt cho bất cứ ai ở căn cứ. Toàn bộ hình ảnh của bạn đề nghị không nên dễ dàng chém diệt. Khương Nghị đơn giản thể hiện sức mạnh hiện có của mình. Hắn dùng dao nhanh, tốc độ ở đây các dị nhân không thể phản ứng được. Tôi có thể dễ dàng bỏ lại bất kỳ ai trong số các bạn, nhưng tôi sẽ không làm thế, bởi vì đây là chuyện giữa tôi và hai tên bại hoại này, không liên quan gì đến các bạn. Đám đông người xem ngập ngừng, không chắc chắn sẽ mâu thuẫn Khương Nghị hai người họ như thế nào. Xem trước rồi nói sau. Trần Gia Tư tìm cơ hội và Cao Vĩ nhìn nhau giống nhau. Cô ấy cũng lập tức nhận ra vấn đề nằm ở chỗ nào. Trước tiên tôi sẽ giải thích vấn đề của Thẩm Đằng và Vương Hải. Họ đã chót rồi, tôi đã rớt họ. Nhóm người đột nhiên yên tĩnh, chờ đợi Khương Nghị Cao Vĩ muốn lén lút trừ khử tôi, muốn Trần Gia Tư danh chính ngôn thuận ở bên nhau, cho nên đã sắp xếp vào Thẩm Đồng và Vương Hải tiểu đội. Khương Nghị cười khổ. Chỉ là tôi thức dậy vào thời điểm quan trọng đã thức tỉnh dị năng, sau đó mới tìm cơ hội đập vỡ hai cái kia dọn dẹp. Lần này trở về cũng là vì báo thù, không chỉ để trả thù.
Khương Nghị nhìn về phía Trần Gia Tư cũng để khám phá bộ mặt xấu xí của con khốn này. Đám đông bùng nổ. Đoạn thời gian này, Trần Gia Tư đang ở trong căn cứ, có thể nói là dầu gội đầu quyến rũ vô hạn. Nguồn nước mọi người uống mỗi ngày, nhưng tất cả đều đến từ dị năng hệ thống nước của Trần Gia Tư. Quân tử luận ngôn không luận tâm, chỉ là nhận được ân huệ của Trần Gia Tư thôi. Họ không muốn tin Trần Gia Tư có mặt xấu xí. Cao Vĩ muốn giết tôi, mục đích là để bảo vệ bộ mặt của con khốn kia. Vì để danh chính ngôn thuận ở bên cạnh hắn, con khốn đó liền chủ động đề xuất trừ khử tôi trước, mới có thể ở cùng với Cao Vĩ. Cô ta sợ bị đổ lỗi vì đã bỏ rơi bạn trai. Sắc mặt Trần Gia Tư dần dần khó coi, cô ta biết có người bắt đầu nghi ngờ họ. Đây chỉ là một mặt của ngươi, giờ ngươi đã mạnh rồi, nói gì cũng có lý. Cao Vĩ giận dữ nói, trước đây anh chỉ là một người bình thường. Nếu ta thực sự muốn rớt, ngươi còn cơ hội sống trở về báo thù sao? Đám đông một lần nữa bị dao động bởi lời nói của Cao Vĩ. Mọi người chỉ muốn tin vào chính mình, tin vào dị năng hệ thống nước của Trần Gia Tư. Rất quan trọng đối với căn cứ. Trần Gia Tư tuyệt đối không thể chớp. Bất luận như nào, Khương Nghị, bây giờ ngươi không có ai bên cạnh. Thẩm Đăng và Vương Hải cũng bị ngươi rớt. Một vị khách không biết xấu hổ nói. Cao Vĩ và Trần Gia Tư cần thiết cho sự ổn định của căn cứ. Tôi biết rất khó có thể để cậu chấp nhận, nhưng có thể nghĩ về nó cho những người bình thường khác không? Suy nghĩ, độ lượng. Chịu khổ vì người khác, còn khuyên người bị hại. Đồ chó bảo vệ kẻ ác như ngươi. Đáng ghét hơn kẻ ác, lão tử sẽ giết ngươi ngay bây giờ. Xin ngươi hết xích đại lượng đi. Sức mạnh của Cấn Nghị đối với đám người ăn dưa ở đây. Biết rõ, Lý Cương này dị năng thiết thiên phú. Cơ thể sau khi sát hóa không chỉ bất khả xâm phạm, ngay cả sức mạnh cũng tăng theo cấp số nhân. Bộ não của thây mà tiến hóa bình thường, ngay cả da của hắn cũng không rách được. Dựa vào một bộ xương sắt da đồng như vậy, Lý Cương đã quen với việc bị tấn công, không tránh được nữa. Tuy nhiên, tất cả những điều khiến anh ta động đất đã xảy ra. Hắn phát hiện góc nhìn của mình càng lúc càng gần mặt đất, đầu trên sàn nhà, vậy mà không cảm thấy đau đớn. Các người, sao các người cứ nhìn tôi như vậy? Sự im lặng của người xem thật chói tai. Thi thể không đầu từ từ rơi xuống. Thì ra tôi đã chót rồi sao? Với sức mạnh to lớn, lẽ ra phải có một số thành tựu trong những ngày cuối cùng. Cứ như vậy không rõ nguyên nhân bị rớt rồi. Còn tệ hơn cả kẻ ác là kẻ tốt giúp hắn cầm súng. Khương Nghị cười mỉm, chỉ nhìn trong mắt mọi người, như thể vua địa ngục đang mỉm cười. Khương Nghị, với dị năng tốc độ duy nhất ở đây. Lâm Miễn cũng xông lên, hắn cầm hai con dao, im lặng lướt qua giữa hai cánh và cổ, dường như đang trả lại người khác theo cách của họ. Khương Nghị, người đã chót rồi. Lâm Miễn tự mình quay đầu lại. Lý Cương nếu không phải là bất cẩn cũng sẽ không để bạn thành công, nhưng gặp phải tốc độ cũng có thể di chuyển như người xui xẻo. Lâm Miễn cười. Đợi vài giây sau, nhưng lại phát hiện Khương Nghị vẫn còn nguyên vẹn đứng tại chỗ. Dựa vào thao tác tuyệt vời của ngươi, Khương Nghị chơi với hai con dao găm của Lâm Miễn, tùy tiện ném đi. Lâm Miễn thậm chí còn không biết vũ khí bị lấy đi khi nào. Hắn dựng đứng tóc gáy. Giây tiếp theo sẽ chạy trốn, bỏ tất cả những người có dị năng ở đây. Không sao, hắn thật ra cũng không phát hiện hắn đã chết. Mấy người còn lại sắc mặt lập tức lạnh. Còn tệ hơn ăn Ozio. Chạy ra khỏi cửa, Lâm Miễn không thể chịu được sự sung sướng của cuộc đời còn lại. Hắn hét lên đầy phấn khích, nhưng lại không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Rất nhanh, một cảm giác nhục nhã tràn ngập bộ não sắp chết của anh ta. Hắn nhìn thấy thân thể của mình, không thể theo kịp chuyển động của đầu. Vì sao? Từ khi nào vậy? Máu của Lâm Miễn chảy mặt đất là một thi thể mất đầu. Trong lúc nhất thời đem đám đông muốn xem náo nhiệt ngạc nhiên tại chỗ. Ngay tận thế, điều mọi người quan tâm nhất là an toàn cá nhân, mà sự tồn tại của Khương Nghị tình cờ phá vỡ cảm giác an toàn lâu dài của căn cứ, cũng để một số thứ khác có cơ hội. Họ đều là suy nghĩ của Cao Vĩ, lợi ích có thể thu hút. Khương Nghị, ngươi như này là đang chống lại tất cả chúng ta. Bảo đảm sinh tồn của mọi người, nó được xây dựng trên hai người này. Đúng vậy, ngươi không biết, 2 ngày trước, cha của Cao Vĩ còn gửi thẳng cho chúng tôi máy phun xương. Đúng vậy, Khương Nghị. Nếu không ngươi nghĩ, ngươi chỉ dựa vào nguồn cung cấp tìm kiếm lớn hơn một chút, làm sao sống đến hôm nay? Cao Vĩ thật sự không thể chết. Khương Nghị, bố anh ta là một nhân vật lớn, chúng ta không thể chọc nổi. Bàn tay sắt của Khương Nghị khiếp sợ mọi người. 2 người sống sót biết và Khương Nghị nói bằng lời là không thể. Để mọi người đều có thể sống sót trong ngày tận thế, họ phải giữ cho căn cứ tồn tại. Nhổ ra, yêu cầu của các ngươi chỉ có sống sót đơn giản như vậy, đúng không? Khương Nghị nghĩ cách. 2 tên bại hoại này bây giờ không quay mặt với các bạn. Trong trường hợp sau này 2 người này mời ăn và nước của các người,
Các người có muốn làm nô lệ không? Cũng phải lấy vật tư từ tay anh ta. Nghĩ xem Cao Vĩ đã đối xử với ta như nào. Các người nghĩ anh ta là người tốt sao? Chỉ là các ngươi còn có giá trị sử dụng mà thôi. Hai người sắc mặt trầm xuống, rõ ràng là họ đã nghĩ về điều đó. Nhưng sẽ không ai làm vỡ cửa sổ này. Bởi vì mọi người đều sợ sau khi Cao Vĩ từ bỏ điểm mấu chốt, thật sự sẽ làm chuyện đó. Nhân loại không thể chịu được thử thách. Trong vũ trụ hư cấu, tất cả đều trở thành sự thật. Các người sợ người đứng sau Cao Vĩ, nhưng tôi không sợ. Đến lúc đó phải trả thù. Cứ báo tên tôi đi. Nếu ông ta có thể tìm thấy tôi. Nói nhảm quá nhiều. Đến lượt chăm sóc ngươi rồi. Cao Vĩ đồng tử co lại, bộ não chạy nhanh. Nghĩ về trách nhiệm của chó. Khương Nghị, cha tôi là ông chủ của tập đoàn Cao Thị. Ngươi giết ta, ông ấy sẽ không tha cho ngươi. Ta xin lỗi. Ta xin lỗi vì đã hơi to tiếng. Ngươi hãy tha cho ta. Giọt tiếp theo của máy bay trực thăng là của ngươi. Đúng rồi, còn có chân Gia Tư con tiện nhân chính đó. Là cô ta cầu dẫn tôi bị mù. Tất cả là lỗi của tôi. Đại nhân người độ lượng, coi tôi như tha cho tôi. Sống được cấp 4 đến 5 rồi. Cũng nên dừng lại đi. Khương Nghị, tôi thật sự không muốn làm. Nói nhảm. Chắc tới nơi rồi, đã biết tội chưa? Anh vị đã chốt rồi. Ngươi chọn. Thần tượng. Nhìn thấy cảnh này, Trần Gia Tư run rẩy. Những lời cô ta muốn cãi lại đều không thể nói ra. Trần Gia Tư, người biết ta sẽ thả người. Nhưng có một câu hỏi tôi muốn hỏi ngươi. Không biết tại sao, Trần Gia Tư ở trước mắt Khương Nghị cưỡng ép bình tĩnh lại. Khương Nghị nhìn thấy vậy ngược lại nhìn lên hắn hai mắt. Tôi tự cho mình là thật lòng. Nhưng tại sao cô chỉ muốn chỉ lệnh Cao Vĩ tôi diệt khẩu? Danh chính ngôn thuận ở bên người khác. Nó có quan trọng với cô vậy sao? Trần Gia Tư im lặng. Mà Giang Nghị cũng đột nhiên, đối với người bạn gái này đã biết 4 hoặc 5 năm, cảm thấy xa lạ. Khương Nghị, anh có biết em ghen tị với anh đến mức nào không? À, Khương Nghị không ngờ Trần Gia Tư lại nói những lời như vậy. Chúng tôi yêu nhau chưa được 2 năm, và xa hơn tôi. Anh không biết gì cả, đúng không? Trần Gia Tư trước mặt Khương Nghị, thể hiện mặt xấu nhất của cô ta. Em ghen với anh, ghen tị vì tài năng và ngoại hình của anh phù hợp. Còn em thì lại vì hoa khôi trường và hoa khôi lớp. Mà đi so sánh với anh, em cố hết sức cũng không học được anh. Thành tích chỉ có thể tính là trung bình, nhưng những tin đồn đó mãi mãi hạ thấp em. Nói em ngoại trừ vẻ ngoài của ông trời thưởng cho, cũng chỉ là đồ vô dụng. Vì vậy, em đã cố gắng hết sức để cuối cùng đến gần anh. Muốn kéo anh đến, đây là bất kể thỏa hiệp trong vực thẳm. Nhưng điều khiến em ghét hơn nữa là thành tích của em lại được anh nâng lên. Em thậm chí đã vào được trường đại học mà em mơ ước. Nhưng thế vẫn chưa đủ, em biết anh có thể đến một trường đại học tốt hơn. Nhưng em muốn kéo tay anh xuống, mà anh đã điền vào trường đại học như em nghĩ. Anh biết không Khương Nghị, ngày biết được tin tức, đó là ngày hạnh phúc nhất trong đời em. Nhìn người phụ nữ có khuôn mặt mèo mó trước mắt này, Khương Nghị không ngờ sau khi bỏ bộ lọc ra, bạn gái mà anh ta từng yêu thương, vậy mà lại có một mặt như vậy. Chỉ vì chuyện nhỏ này thôi. Đại kiếm trong tay Khương Nghị cầm càng chặt hơn. Chỉ vì chuyện nhỏ này thôi, cô muốn giết tôi. Chuyện nhỏ, Trần Gia Tư cười không ngậm miệng được. Đúng, đối với anh, đó thực sự là một vấn đề nhỏ không thể bàn cãi được. Nhưng tôi đã bị phỉ báng ở trường trung học trong 3 năm đau đớn. Là thật. Mặt anh, giọng nói của anh, tất cả mọi thứ của anh khiến tôi căm ghét. Vì để tiêu diệt anh ở bên ngoài, tôi không chỉ ở với anh, còn phải làm nhục anh nữa. Anh biết là tôi không cho anh chạm vào. Đồng thời, sẽ hẹn bao nhiêu người đàn ông đến khách sạn trong 1 tháng. Số tiền tôi kiếm được trong 1 tháng, anh làm cả đời cũng không kiếm được tiền. Ha ha ha. Khương Nghị biết, một số người, nó dần dần biến chất dưới sự kiểm tra của ngày tận thế. Nhưng một số tên cặn bã, bất kể trong môi trường nào, tất cả đều là kẻ xấu trời sinh. Nông dân và rắn, Lã Động Tân và chó, Khương Nghị và Trần Gia Tư. Tôi hiểu rồi, Trần Gia Tư, bệnh công chúa của ngươi, ta cả đời này không trị được. Khương Nghị đã khôi phục lại bình tĩnh, trái tim hắn đã hoàn toàn chốt rồi. An nguy của người phụ nữ trước mắt này không liên quan gì đến hắn nữa. Trần Gia Tư nhìn thấy Khương Nghị nghe xong, mặt không đổi màu, tim không nhảy. Tại sao? Anh ta không xông đến đâm cô ta một nhát. Tại sao? Khương Nghị, anh không giận à? Anh không muốn giết tôi sao? Tại sao tôi phải giận? Tôi không mất gì cả. Cô ia thật sự cho rằng hắn có thể các tướng ý tâm sao? Cô hủy hoại cơ thể của chính mình, tinh thần của chính vật chất, chỉ để trở thành chú hề. Diễn cho tôi một vở kịch hay như vậy. Tôi cảm ơn bạn, còn chưa kịp sao? Khương Nghị cười lớn. Cô là cái thá gì? Còn muốn giết tim tôi? Nữ nhân chỉ ảnh hưởng tới tốc độ rút kiếm của tôi thôi. Khương Nghị cười. Tôi phải cảm ơn cô đã không cho tôi chạm vào. Nếu có bệnh gì, tôi hối hận cũng không kịp rồi. Cảm ơn cô. Cảm xúc của Trần Gia Tư dần mất kiểm soát. Hắn hận không thể đem Khương Nghị rớt chớt.
Con mẹ nó, Khương Nghị lão nương liều mạng với ngươi. Chú hề xinh đẹp, ta sẽ không để người chết dễ dàng như vậy. Giang Nghĩa tiện tay một đấm một cái, Trần Gia Tư ngã xuống đất. Hai người bây giờ biết cô gái này là gì. Sự im lặng của hai người thật chói tai. Người hóa thạch làm căn cứ. Họ đã mở rộng nhân cách của tên cặn bã này, nhưng do sức mạnh nước của Trần Gia Tư, đó là nguồn nước cho toàn bộ căn cứ. Họ không thể bỏ qua tình hình chung để cô ta đi. Mỗi ngày anh ta sản xuất được bao nhiêu nước cho căn cứ vậy? Khương Nghị cũng không có lý do gì để hỏi một câu như vậy. Khoảng 250. Rất tốt, Khương Nghị cười lạnh. Nụ cười này khiến chó nhảy từng Trần Gia Tư đều chứa đựng. Ớn lạnh, bắt đầu từ bây giờ. 1 tấn nước uống mỗi ngày. Yêu cầu này trực tiếp khiến Trần Gia Tử gật đầu dừng lại. Điều này, căn bản là không thể làm được. Ngay cả cho Trần Gia Tư nổ cũng không làm được. 1 bữa nước mỗi ngày, cô vẫn sống quá thoải mái. Tôi thấy anh từng làm việc 6 tiếng mỗi ngày. Kết thúc rồi. Khương Nghị nói 2 câu, khiến hai người đứng đó đều không lạnh mà đứng nụ cười. Nếu không hoàn thành nhiệm vụ, tôi muốn hai người biến thành thế nhân, tôi cũng sẽ tìm cách giúp ngươi hoàn thành. Khương Nghị lộ ra nụ cười ít mà không nghi ngờ. Khương Nghị, ngươi hủy diệt nhân tính, đồ quái vật. Không. Nếu không có lợi cho đoàn kết thì không thể nói lung tung. Trần Gia Tư kể từ hôm nay trở đi, cô chỉ cần làm việc 24 tiếng mỗi ngày là xong. Có vui không? Đừng sợ tôi. Lẽ nào có thể nhờ người khác giúp không? Cô thật ích kỷ. Tới rồi. Tên Khương Nghị đó đã rất cao vĩ. Chúng ta mấy người quản lý cũng không dám thả một cái dám. Đúng vậy, gần đây thức ăn của mọi người ngày càng tệ hơn. Anh nói có phải là người tên là Khương Nghị không? Bỏ qua tất cả vật tư của chúng ta. Kể từ khi Khương Nghị nắm quyền tròn căn cứ, đã qua 2 ngày rồi. Ngoại trừ mấy tên quyền năng cao cấp đã chết, căn cứ có vẻ bình lặng như xưa. Nhưng những người sống sót bình thường không biết, cái chết của Cao Vĩ cũng để căn cứ không có sự hỗ trợ của nguồn cung cấp không khí của cha anh ta. Vài ngày sau, căn cứ bắt đầu thiếu vật tư có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Hơn 1.000 người này, bình thường không cảm thấy có vấn đề gì, nhưng thực sự tiêu thụ vật tư, hơn 1.000 cái hố không đáy. Vẫn may, nguồn nước của chúng ta nói là tạm thời không có vấn đề gì. Tấn công không giới hạn, cũng không biết là từ đâu ra nhiều nước như vậy. Chắc là do siêu thị của trường tích trữ trước khi xảy ra thảm họa. Âm thanh gì? Hai người bảo vệ đột nhiên nghe thấy tiếng khóc của người phụ nữ. Tiếng khóc này không phải từ bên ngoài bức tường. Thay vào đó, nó ở trong một bức tường căn cứ an toàn. Có cô bé nào không chịu được áp lực, tinh thần suy sụp. Tôi nhớ khi ngày tận thế bắt đầu, anh không bằng cô gái nhỏ của người ta đâu. Đều sợ vãi nhái ra quần rồi. Đừng nói những lời không có lợi cho sự đoàn kết. Vì nghĩa vụ canh gác, hai người một bên tổn thất lẫn nhau, trong khi tìm kiếm tiếng khóc để tìm nguồn gốc. Tìm thấy rồi, hình như ở đó. Em gái khóc cái gì? Giữa đêm. Ha ha, đừng khóc nữa, cô gái, cô khóc thật kỳ lạ. Đừng dọa cho anh em tôi nhảy ra quần vì sợ, mẹ kiếp. Được rồi, cô gái, không đùa đâu. Thây ma vào ban đêm hoạt động nhiều hơn. Âm thanh bên ngoài không an toàn. Về đi. Hai người nhất thời nhìn thoáng qua cảm giác được không đúng lắm. Em gái ơi, nếu bạn là trò đùa, không vui đâu. Chúng ta về đi. A ha ha. Ha ha ha. Không hay rồi, chúng xông vào rồi. Chết tiệt, người canh gác đêm hôm nay đâu? Đã đi đâu rồi? Voi. Các người. Sao sáng sớm lại ồn ào thế? Đội nhặt rác nào lại mang đồ về? Khương Nghị đi ra cửa, nhưng hành lang ngoài việc làm người ta sợ hãi, ngoài vết máu, trống rỗng, nhiều tiếng la hét hơn từ trên lầu. Căn cứ đã sụp đổ, sao không có thây ma đến đây gõ cửa? Khương Nghị xảy ra chuyện gì vậy? Sau khi Tần Đấu nuốt hộp vàng, lại trích dẫn dung dịch dinh dưỡng mà Khương Nghị đưa cho, vượt qua nguy cơ tiến hóa thành công, trở thành dị năng giả. Có vẻ như tối qua đã xảy ra một cuộc khủng hoảng mà chúng ta không ngờ tới. Tôi thấy cũng vậy.
Bây giờ bạn cũng là dị năng giả rồi. Tôi đi từ tầng này lên lầu cứu người. Cậu đi xuống dưới lầu, tôi sẽ xuống ngay và gặp anh. Đơn giản thương lượng rồi. Khương Nghị xuất phát chạy lên tầng 5. Căn cứ này trước đây là ký túc xá của trường đại học Sa Diêu. Tổng cộng 18 tầng, ngoại trừ tầng 1 để chống lại thây ma. Đập hết các vách ngăn bên ngoài thành phố. Các tầng khác vẫn còn nguyên vẹn. Ưu tiên bây giờ là loại bỏ tất cả các mối đe dọa trên lầu. Vẫn có thể yên tâm vào lối vào tầng 2, chặn con đường duy nhất để thây ma không thể xâm nhập. Hãy để họ chỉ có thể đi lang thang trên tầng 1 trống rỗng. Trên đường đi, Khương Nghị giữ nhiều gương mặt quen thuộc. Khi Khương Nghị còn là người bình thường, không thể không ôm nhau với mọi người để sưởi ấm. Thỉnh thoảng còn bởi vì Trần Gia Tư không có gì với những người này. Nhưng mà những khuôn mặt hôm qua còn tươi cười chào đón, hôm nay lại ôm bạn đồng hành nhanh chóng trốn quần áo. Xin lỗi. Xin lỗi. Ngô Thi Vũ, Khương Nghị ra tay kết thúc cuộc đời của họ. Người bình thường rất dễ bị tổn thương trong ngày tận thế. Để không bao giờ phải đối mặt với thảm kịch này, sẽ trở nên mạnh mẽ hơn với một trái tim mạnh mẽ hơn. Tôi sẽ trở nên mạnh mẽ hơn bất kỳ thây ma. Bất cứ ai có dị năng đều mạnh hơn. Trong tim của Khương Nghị, một xung lực vô danh xuất hiện. Ta muốn xử lý sạch sẽ không còn một tên thây ma nào. Không sao đâu, Khương lão đệ, có mấy anh trai ở đây, không ai có thể bắt nạt đối tượng của cậu được. Xin lỗi. Xin lỗi Ngô Thi Vũ. Tôi muốn mạnh mẽ hơn bất kỳ thây ma nào. Bất cứ ai có dị năng đều mạnh hơn. Tôi sẽ cho tất cả bọn chúng phải trả giá. Anh trai, cô có nghe thấy gì không? Không có. Anh Cường, anh nói xem. Những người dị năng, sao cả đêm vẫn chưa đến cứu chúng ta? Họ sẽ không bỏ mặc chúng ta chứ? Đừng nghĩ nhiều anh Châu. Tầng chúng tôi sống cao. Trong một thời gian ngắn, những người dị năng tìm kiếm cứu nạn không đến đây cũng bình thường. Nếu như đám thây ma thật sự xông vào, anh sẽ chốt trước em. Yên tâm đi, anh Cường. Anh thật tốt bụng. Thật đấy. Hai người có thể cảm nhận được đứa độc thân như tôi không? Xin lỗi, xin lỗi. Tôi nói anh thất. Vẫn là anh thông minh. Tại sao muốn đến đây để tị nạn? Người anh em tốt sống trên tầng cao, tôi chỉ biết anh thôi. Lần trước thầy mà gặm cũng là bắt đầu gặm từ tầng 1. Tôi thấy tình hình không đúng nên nhanh chóng đến tìm hai người. Nhân tiện đến để đặt trước cho hai người. Hạ giọng đi. Người bình thường chúng ta cũng bị mốc máu rồi. Để có một nơi an toàn. Bình thường bị người dị năng gọi tới uống lui là được rồi. Bây giờ trong các căn cứ cũng không an toàn phải không? Nếu tôi cũng có thể thức tỉnh một chút thì tốt rồi. Chắc chắn sẽ cứu hai người. Đúng rồi, không phải nói là nuốt hộp vàng có thể khiến người bình thường thức tỉnh dị năng sao? Thôi nào, nhìn những người muốn đánh bạc đi. Có thể sống sót còn mấy người. Có anh Châu ở đây. Tôi không dám cược. Được rồi. Xem hai người nghế rồ. Dị năng này trước khi ngày tận thế bắt đầu là không có. Về sau cũng khó mà có được. Này, không có gì ngoài cửa. Tiếng khóc, sao có thể có tiếng khóc? Đừng mở cửa ra. Người chết nhanh nhất trong phim kinh dị. Đó là sự tò mò của bạn. Cậu nghĩ nhiều quá. Tôi sẽ không lấy mạng của ba chúng ta. Đùa thôi. Tôi chỉ nghe thôi. Sao âm thanh lạ lại càng ngày càng gần? Tiếng khóc này hình như ở ngoài cửa. Mẹ kiếp. Cứu với, anh Cường, Cường ca. Anh Thất. Đi đi, anh Châu, Cường. Thất tử đừng trách ta. Xin lỗi. Cường ca thằng khốn vô tâm. Lão tử làm thây ma cũng không tha cho ngươi.
chúc may mắn, tầng này chỉ có một cái thôi. Anh Châu, nghe anh này, chúng ta phải chạy xuống dưới. Hầu hết những người dị năng đều sống ở tầng nhỏ giọt, muốn sống chỉ có thể xuống dưới lầu kiếm cơ hội sống sót. Cho nên anh Châu xin lỗi. Ngô Cường, anh, tại sao? Thây ma sẽ ưu tiên tấn công loài người có mùi máu. Anh xin lỗi, anh muốn sống. Mọi người cẩn thận nhé. Vừa rồi loại này tiên tiến số lượng thây ma phòng trừng sẽ không ít. Trước tiên chúng ta hãy cố gắng hết sức để đảm bảo an toàn cho bản thân. Sau đó từ từ dọn dẹp thây ma. Đúng rồi, dung dịch dinh dưỡng vừa cho các người. Có thể nhanh chóng hồi phục vết thương. Có thể hiểu là trò chơi hồi máu. Nếu bị thương, đừng để bị thương. Khương Nghị. Phong tuyến trên tầng 5 của Khương Nghị do chúng tôi xử lý. Cậu vẫn làm theo kế hoạch ban đầu. Dọn dẹp thây ma trên lầu đi. Được, mấy người không thể chịu đựng được nữa có thể thu nhỏ lại. Tôi sẽ dọn sạch tất cả các thây ma trên mỗi tầng. Như vậy cũng không rớt được ngươi đâu. Khương Nghị, chúng ta hãy đổi một cách chơi khác nhé. Đi đi.